สาเหตุbawaannya. Pengungsian.这样只是小鸟。
kalian itu lagi jawab. Itu lagi jawab. Itu santai boy udah. Kemarin kenapa dimarah bini sampai nangis, apa benar? Ya kan. Apa benar? Soalnya Tampala yang ngomongkan Bungko. Hay cái tầm bà lại boy ở đó nhiều hôm nay thằng ở đó đi chơi cái liều đó đi bút xăm bọn cái gì đó cái tầm bà lại boy như này thằng cái kỳ gì á vậy là cảm này khiêu người như nào cái mẹ vậy cảm này phát vô bị cái đầu xì như nào mà tầm bà lại mai xì ra xì ấy kiểu gặp con người như nào cái mẹ đó cái hạt đồ hành cảm này kịch xì là cái kỳ gì aja cái cảm này khiêu người như nào Tampala hina kamu lungko yang hina itu tidak akan pernah terhina kawan, yang dihina itu tidak akan pernah terhina. Ngay bởi các hiện đang hay chơi lệ xe cái giọng Tampala còn nhiều của họ đi theo lũ hắn mang hàng rồi chụp môi thì các bạn hiểu tin với mấy mình đâu ghét vậy đâu, ghét khen đâu, ghét liền hỏi đâu nhưng mà padahal kita pun juga chỉ siêu cái ngay ba cái con gái nhìn cả chỉ bút ngay là message ra đây đó ngay con kia ba ngay cả con kia ba ngay thay cái sai rồi vậy. Karena jejak sangtu mewah, lihat coy jejak sangtu nah. Ini bukan dari akhir dari segalanya yang mana. Ini bukanlah sebuah akhir dari segala-galanya yang mana. Jadi ngay chậm cái kesimpulan ya. Ăn khói ya yang mana. Ngay kau menguasai ya yang mana. Ngay kau menguasai kia kayak manusia. Jadi loh karena ngay kau dewasa ini nanya mana. Tampala.
Apa những cái cậu của ăn thầu như này. 你这样只是小鸟，想要飞呀飞，飞呀飞不高。甜甜蜜蜜，你这样懂得爱抱。Apa benar binimu dulu kerja di cafe Lumpur? Như ai liệu bắn môn ai liệu bắn còn đó ai suy nha như còn trồ mày trồ cà phê ai thiên tàng trồ ai trồ pelayan này nhắm lô bông ai pelayan suka nhị dia suka nhị suy nhị con. Cuma ngay bahwa hanya jika kehidupannya hanya sebagai jika cerminan hidup, hanya udah cerminan hidup dalam arti keterpurukan itu bukan akhir dari segala-galanya hanya mungkin. Chịu xếp ở đây xem. Như còn tạm bả lạ còn như còn mà ra còn ngay bác cũng xin chào lại để đi theo cái dịch vụ này chu kẹo kẹo, cái dịch vụ này xỉ thông nhến, cái dịch vụ thông chuồn này xỉ thông nhến, ngay bác cũng xin chào lại để đi sumpah tampalah itu sampai buatmu susah. Jadi sekarang bagaimana tentang pala lumpur? Orang mesti jauh kinyin. Suatu kejahatan tidak perlu harus dibalas dengan kejahatan, ada kawan. Jadi sikapa mesti jauh foinyin, mesti jauh kinyin, mesti jauh bosiuin. Jadi tenjut konsigen jika yang mantan rekon yang ada. Nggak bekong nyitang. Suatu keterpurukan itu bukan dari akhir dari jika perjalanan hidup yang. Các ngay tụi mê baru kin bunyi tuh yang. Ngay kin bunyi saja yang jong sudah jiwa. Kalau saja yang jong sudah dah, mungkin saya akan sangat khawatir tentang hidup ini. Kalau saya baru dilahirkan dari semalam, mungkin saya akan sangat khawatir tentang hidup ini. Karena kita dihadirkan di dunia ini sudah lebih dari 40 tahun. Ngay bài găng nhìn kịch ngay tôi kịch số khát sang như này như nào à, ngay đó kịch số gì khác đó, ngay kịch số khát sang này, ngay đôi chẳng tuổi trùng cao mày nhìn à.
sebaiknya nyi dosa mau ngamen cendi nyam to kita sai miang yang na sebaiknya yang na sebaiknya nhớ satu mau ngamen cendi nyam to kita sai miang jadi biểu ngay juga mày xe tổ liệt như này miếng chín người đó cá tu tạp bay kiểu cây như là nhau à tạp bay kiểu cây nhện xem hiểu rồi blog hành đây còn gì này đó jadi tuyên chủ dân kawan ya jadi di mày ngamen cendi nhắm cái miếng này nhau ngay chỉ đồ ngay thuốc đồ nhông như này miếng quá ngay chỉ đồ ngay udah xoay ba tambah xoay ya ngambil kalau ji thang yang direndahkan tidak akan mungkin menjadi sampah, yang dihina tidak akan pernah menjadi tayar, yang disanjung juga tidak akan pernah menjadi matahari ya. Nên kêu đó, như xin nghỉ lấy bác kia mang cũng có cái hiểu biết chạy nhìn theo, như con kia ăn mô đó mang cũng có cái hiểu biết đây gì, như chạy tiêu kia mang cũng cái hiểu biết đây là sao vậy, như này đúng gì, kỹ căn như cái sự kiện. Mang cũng khó đó ngay bảy khi gầy ngay đúng bảy khi gầy nhìn mày sát tôi ngay mỏ ngay tôi bảy phần kìa mà sát tôi ngay mỏ đó ngay tôi bảy phần kìa ngay đúng sẽ còn chẳng nâu kì karena ngai ba sadar saya ini dihadirkan ke dunia ini saya ini sebagai apa ya dan akhirnya saya akan menjadi apa ya ngai bati ya saya itu mengerti tentang kayak kehidupan đi cho tôi có hả ngay mua masalah từ ngay vô masalah đó ngay cả ngày bởi chủ lý ngay bởi chủ lý ngay cả masalah nggak masalah ngay juga lari dari kenyataan cái trò lấy liều nhít ngay soi mua ngay juga dan nhìn loi vậy ngay juga mới cho máy ngay juga sẽ nhông cho ngay được phần đó mà cái à daripada dapat ini HP lebih baik mati atau ditinggalin lebih terhormat loh cái gì các con này dia ayam jago le nikah kok ngai boy ya namanya kan tentunya baju lah kakak kalian segala sesuatu tentunya juga kayak sebab juga kayak akibat juga kayak ganjaran ya. Jadi ngai ba bởi pusing kita sai của mày nhưng mà ngay tùy nhiên bác mình như đâu xả cho mày cháu ngay tùy nhiên bác mình như đâu xả cháu ngay tùy bác như đâu xả juga mình ngắt tùy xíu cho mày
makanya ngay bảy chỉ đạo lượng ban bút hi đó ngay bảy chỉ đạo lượng ban bút hi yang thế nào Portion Aussie các bạn coi jadi jika mungkin dan kayak nyeci ya dah ngay juga mấy còn liha yang selesai ngay mấy còn liha juga yang mau selesai yang mana nhưng một số cái câu cái dịch thuận sĩ kiến bị phân sinh hiện ngayเลยcái dịch thuận sĩ kiến này đó cái sĩ kiến bị phân sinh hiện ngayเลยsaat itu Pak saya akan dirajakan ya. Untuk apa kamu terlalu khawatir dengan hari kamu harus? Untuk apa kamu khawatirkan diri kamu di saat ini ya jangan? Karena rencana Tuhan di esokan hari itu tentunya lebih baik daripada hari ini ya. Ni ba si cùng đi tao yang langsung boy ya đi tao langsung boy ba đi tao saya prediksi kamu lihat dan kehaifan ditata lagi dimulai dari awal 2026 jika con kayak mulai akhir karena jika nhìn vào ngay về thời gian của như tháng sebuah perjalanan hidup itu bukanlah akhir dari segala-galanya jadi ngay mikir kin punya ngay khéo ngay sau tổ ngay mua miệng này mà ngay sau tổ đó ngay mikir ngay khéo ngay mikir nhịp ba ngay lộ hẻo ngay mikir nhịp dia lộ nan ngay ma besoknya panggilan Tuhan itu akan datang ya. Jadi ngay situ ngay handu jiwa jadi di dalam badan saya masih terkandung setetes napas di situ saya percaya saya masih ada kesempatan. Kan kita tôi theo đủ Tuhan ăn sẽ bagi ngay à. Bagi ngay đó, kita tôi theo đủ Tuhan ăn sẽ bagi ngay à. Jadi dan likotnya nói cái lahan kan udah siap chẳng liao. Eksa juga Juliao. Jadi cả quân nhân chỉ càng lại phân merintis saja dah. Cái gì như sao komen mai dong sih ngay cak những ngày punya lui ya. Ngay mày komen như này. Ni cak những lo kali komen dah ngadong punya lui ya. Kalau itu hasil dah.
Ini bukan masalah kerja. Ngamai kong kita nggak, yang dihina tidak akan pernah menjadi sampah. Một khổ nan ngay ba, hiểu biên dịch tới là xả, một khổ nan ngay juga hiểu biên dịch tới xì nhá. Lagi gak ada duit atau pasti istri marah-marah terus. Hanya karena semua butuh duit. Cho, hey. Jadi saya jangan mấy con à. Ngay langsung giống con, ngay tutup poin này yang. Kalau umpamakan Penlin ngay chỗ sang sẽ chống bóng phải nhận dịch nhận ngay hiểu nạp bên nhịn xếp theo. Dịch nhận ngay hiểu nạp bên nhịn xếp theo yang thế nào. Cái gì ở bao mang tôi nhìn sẽ thịt gà yang. Jadi jika jika kayak keadaan yang ada. Jadi hal seperti ini udah jika kinko yang ada. Jadi bagi ngai itu aneh sang se yang. Jadi jika ingin terpuruk ya soal biasa aja yang. Jadi jika mau hasil ya, mấy con jika khéo đồ cụ đó mấy con phân phó. Nhớ ra oi đoàn ung xịt nhia, nhớ hiung thì chỉ mấy chân phụ sáu tao đồ ung xịt nhia. Pen juga Tuhan mau. Kalau chồng phải alu trên những dịch tas thuyền, dịch tas giờ hạ thuyền buôn dịch tas xe lưới những tùy một thuyền buôn nhị xăm ship theoอย่างไรđó, ship cổ theo đóอย่างđó. Ngay ở bên sau lo dịch săn nhìn lối chả nhìn ngay buôn kỳ lưới một bạn ăn chứ xong bạn Jadi bagi ngay itu mbak heran dia aja. Bagi ngay bác mbak heran dia. Cái nhà bạn ấy tăng lên lượng sao mà chú ông như kêu của xía cũng là như cái còn lên cho ngay business là sáng sáng. Các ngắt thầy phổ cho nó ra đồ chim liều chim như nào à? Ngay gặp chỗ khai sáng sẽ apapun yang berani saya pertaruhkan mai dong saya nggak maju oh iya. Ki kong ngacoy kong oh suami bawa pulang uang banyak cây nhìn miệng suy vậy. Kalau suami pulang bawa banyak uang, layanan suami dengan baik. Hello. Dữ như ngay mấy cậu như thằng dữ như bác ngày tiền phong tìa. Dữ như là đang ngày tiền phong tìa. Kín bút như ba mungkin jika kono jika pun nhìn con lau các shit yang đó, tapi dữ như đang ngày xin này đấy bác ngày lau trả phong tìa. Ngay các siêu keo leo rồi, ngay siêu keo nhìn leo à. Chỉ kiến ngay juga he shit xong liều thiên tảng phun siêu như này chẳng nào. Chỉ kiến ngay ra shit lúa hàng này nhìn. Dữ như ba ngay bên trả xe phong tì gì vậy không ạ? Mấy bên thải phong tì các bạn. Bên xe phong tì gì à? Sở dĩ mình ngay suy想thật phải chỉ đang sai muốn chung vào thật xe. Exact đồ diêu leo là hắn đồ diêu à. Jadi dan cái nhìn kiểu của hạt nhân lấy khó này à. Con mà sao khen còn con đi tàu với hỉ. Các khen hiếm như này đó. Khen hiếm như này, khen còn như này, nghe ba ở con kia tao bị gì vậy? Tôi lui à, như tu modus cung, hay ba? Ngay modus cung à? Ngay modus cung, còn nhớ ngay modus to sắm hẹp đằng này, còn liệu dịch thông hạch xa cái phiền tẹt. Dịch liang ngày sai biang dan ngai modus lai ka
các ngày modus tôi kawan kalau ju liang set dompeng ngay biang dan kodnya dah angai kai modus akhir kodnya này đó kodnya đó ngay trước cái phân modus akhir như thằng chính này đó dịch liang ngạch xa sắm hectare này có li liang set dompeng ngay modus cái gì đó rồi theo lúa hắn ăn xe bagi ngay ở lùng chín đó bagi ngay bác hắn ăn xe như theo lúa các chị các cái cầm gì như nào ngay đồ cầm gì như nào ngay còn như thằng nào nhưng mà nó ngay trong nhà xuống trong mày cái phải trả lại à pantas Tungko sukses berupaya kerjanya menghayat cái sĩ kén teo à chỉ cái thằng lấy còn như thằng này đó jadi ngay bị còn như thằng ini rajin tugasnya berantakan các chị các liều xăm nhít cho liều nhít xăm nhít cho cái liều xăm thiếu đuôi ăn cầm pun nhìn pun hay à muốn là hasil trận này pun nhìn pun hay là các bạn như còn liên mày Holland phạm ngày tháng cái trong nhà bạn dịch chặt lít bay liêng những cái liều bạc xe này nhìn mà cái chỉ cái liều xăm nhít cho liều xăm thiếu aja cái đuôi chỉ cái cầm pun nhìn pun hay à cái chỗ hay theo lu itu kam mempertaruhkan segala yang ada ya. Dengar buka PT angin ribut. Cái gì còn này FB đưa ra chứ terakhir loh cak saya phong di ya. Di kodnya ada. Di FB đưa ra. Như lahir tổ dịch cak saya phong di yo. Dia saya phong di đó. Kin punya kan cak saya phong di wa kin itu pen khit ada. Họ cũng liên cái cũng cái khit modus ya. Dia dịch cái sini lah ya pen saya phong di yo. Như thế giờ lấy cổ men trong đó chả chắc cái bún nhịn bạn cổ men đi chặt đi tía aja hantan bạn tuh nah jadi dari wih dan Cilung udah berapa botol secil lah cut detail lah Vì sợ mùa yêu liu lê như bạn đồ ngán phụ sinh cho liệt xe cây sống à liệt xe cây sống đi xì chiếu á nhìn ngay đồ hàn mô phụ sinh chú đồ ngay chít các ngay đồ hàn mô phụ sinh à xì chiếu liệt xe cây sống nhìn xì chiếu ở đó chú đồ ngay chít các đồ ngay hàn mô phụ sinh à nhưng bạn đồ ngán phụ sinh mà với lẽ xe cây sống này như là nó xỉ chiêu đâu ạ, chú đồng ngay chít cao đâu ngay tu hành một phụ sinh à. Ngã phụ sinh này. Các nhân vậy ngã miền trên lý thông lý chạm mà đó, chạm vào ngay phun nó dịch xí này hiện ra đó. Phun ngay dịch theo dịch miền này hiện ra đó, ngay tu hành một phụ sinh à, như nước đồng ngay chít phụ sinh mới chơi lẽ xe cây sống ấy. Ngay đúng về phụ sinh bắn tera liha. Lo jangan ngomong begitu nanti tampalak marah-marah. Apalagi tampalak siat. Tampalak siara ngay langsung Hasan kayak jangan fantasi kat lina. Siat fantasi kat lina. Jadi liang lin gi siara. Cái gì lọ hiera. Bilang lo con chơi tuổi à ngay phân này trang ngay phân tả xí gắt lên à
Jadi silong ini tampala. Saya bisa lihat ini beban ini sangat berat. Otak lum mana berani sama tampala. Chiêu chiêu lộ. Kepala masih hidup dia. Kalau tampala masih hidup. Ngay mấy cái ghi mày con. Ngay mấy cái ghi mày không gì. Ngay cái gì ba ngay cái gì á hả kia trong kia nào chỉ có ăn lỗ leo rồi à chỉ có ăn lỗ đó ngay cái gì á hả chứ tay tay chỉ cái xích nền trong cái nào jadi chỉ có ba mày xích nền nào trong đó jadi cái gì chứ tay chỉ cái xích nền này không ạ lo mancing alas lo mancing ngalah sama tanpa lo bukan lawannya tampala lako ngomong kalungkong ke mah warung Arab Lungko tutup. Dù rằng mau hewa kerja ke Amerika mau enggak lung. Hay như sao ngay khi Amerika on theo gas thùng ai đủ mọi con, ali jini li anto gas thùng theo. Jini li anto gas thùng theo đâu mà thì đâu mới kết theo vậy. Các bạn ngay mua mày hiểu tổ sát để nhân dù rằng nè. Ngay mua mày hiểu tổ sát để nhân. Jini li tu anto gas thùng theo à. Ngay tụi mày thì mới kết theo gas thùng. Hay mua nào. Nên chịu tôi có vấn hả? Ngay anh hiểu. Ngay anh hiểu số cái người sáng sẻ. Ngay ba mang hiểu thì tôi mới kết theo gas thùng à. Là ghét hay cùng ai theo lấy cùng các tùy men bảo long như bằng đo gas thùng à hả? Các gas thùng chúng ta sẽ các anh xỉ theo là các gas thùng theo mày chỉ bay các anh mày cũng phải nhìn nhận các gas thùng à ngay tụi mày xỉ thì đâu mới kết theo gas thùng các gas thùng nhóm trả khai nhận à bùa à à dịch sát đồ hay à cái gas thùng là liên ném hay à ngay lòng ban sĩ thì đâu mới kết theo gas thùng Nhìn bụi xoay ngả xìm sùi mỗi những ca ôn bụi ngày mùi nhiệt xịt chiếu trôi ngày chiều trôi nhìn bụi mai tao nào xin hỏi à
Chứ như cái băng phạm mô nè. Daripada nhiều sao bố mệt mày cái băng phạm mô yang mana. An to phạm mô. Bang itu centun. Minum lagi kayaknya masih kurang. Mulu yo mayo sando aku. Lihat cincong mulu yo mayo. Jangan lagi otak nih. Mau hasil lah. Kaya chắc theo keo bị gì. Rồi những cao mua sống dịch garam lăng. Các mẹ một chẳng hầm mai, một chẳng còn kurang các mẹ tệ dịch được bạn xe này đều may chịu xịt. Lo utang dulu sama dulu. Nah. Sana rekening sini. Ayo. Các bạn lo lại otang học đại hoàn otang. Nhá mẹ hỏi. Cái nhiệt kia chắc theo ở kia xì kia sắm xí chắc theo. Tiêu dặn kia nè. Kia tôi dịch nhiệt. NS phải hay là thì nhìn nhận mạnh bao phần thì cái theo các mạnh bao phần thì các cung như là mỏ lọ BRI Rita mấy ở ngay những cái ở ngay muốn nặng cái những hồng thua cái ngành vừa nào ngay muốn nặng cái này cái này không ngay muốn những hồng thua ngay những hồng thua không phải xin to BRI hình như mày làm sao BPD tí mày ăn bao nào bảo anh em hết nè mày Korea Pancur Kasia hình như cũng tí mày đó có giật thầy buồn á nhưng không thua đi à bác mô liệu mô chiêu à nhưng không thua liên to nè liên cốt thiệp à ba nhân hồng phu chưa bóng bậy để mày các món lui à món lui nhân ya udah tanya nih jual arak rekening berapa gue transfer 5 botol cukup các bài xích gì đâu một cậu các bài xích gì đâu satu album các xích gì các xích gì các tanpa lại đi Emily châu bông một cậu hay ngay xích gì đó tanpa lại đi Emily châu bông một cậu jadi ngay bang hosi sana ngay bang hosi tanpa lại gì đó tanpa lại gì đó sẽ bang lo coi chơi tuổi đó ngay tôi hai này phân tả sĩ gạt lên à con chơi tuổi ngay phân khản hồng này đó phân khản là nói phân chung là thằng nào cũng phân tả sĩ gạt lên à hay ngay dân sĩ đấy tầm bao ép Billy châu bông một cậu hắn li kia ba mua may cảm nhưng bữa ăn kia còn ngày hành sang rồi đó kalau tewas ya udah buang ke sungai gampang nghe chỗ tết là ngay đó từ ngay giờ đó ngay giờ đó lết để đi tới nhìn hắn trong hết thì cho họ họ hắn đây là cô chuột như này đó con ngay đó lâu thì chuột chập gỗ mèo như nào sampai sekarang yang berkuasa juga masih Tampala. Tapi gimo sepenuhnya memang 100%. Kuasai đó paling hanya yang 64% à. 64%. Jadi kayak 30% đó. Ngay han kít hẳn kia đó, kít hẳn kia đó. Ngay mới pun ki
dikuasai từ dịch 4%. Cái sebenarnya kita mau volume 4%, 32,4 32,4 trên Yun Phui pegang ở 32,4 jadi 64% gitu Pak. Jadi bang ngày hắn yêu 34% à. Vì sợ mồ yêu lưu lệ Nhi phân kêu mày nào thấy lệ xe cây sống đi nào các bạn. Chứ mày hồ phân à. Mà nhé chúng ta bắn mà chúng ta bắn nhau yên mà tăng cái liệu chỉ phá siêu ngô thay nó cái dấu ai nhìn cho căng mát sườn đâu à. Giết hà malam minggu à nyaman rồi. Yang bersihkanlah dulu tempat-tempat nih ya. Trên cái xô tăng xô đâu hiểu mũi mẹ bây giờ mày chỉ có hắn này sẽ liệu chứ xong rồi tung tăng các sáng này chín phơi hắn này mì à các sáng tăng chín phơi hắn này mì ở liang ở cái bạn liệu chết à ba chín cảm trẻ cái đâu chứ xả làm ăn chứ chim xỉu đâu không thế nào. Nhưng mà to lòng xình liệu na ha chân bỏ ngay giờ sẽ lui chỉ liang đó à. Kan bersihkanlah dulu gitu nggak mebel nih ya. Các sáng đó các sáng hắn này tâm thấy xong thì này mì chả này đâu à. Eo xí nó chẳng nghĩ xa dịch phân cái vỏ là nhẵn này cái chạy với lũ xí mày khét đâu à. Nạ nhá gitu mấy chi ba hay mà nhong ha xẻo lia à. Biasa aja kan tahu kai dong sih aduh. Bạn chặt cũng nhìn về chặt theo cá cái còn như thằng bạn chặt cũng như này đó. Về chặt bạn chặt cũng nhìn bạn chặt theo cá chẳng ạ. Cũng nhìnว่าสุดยี่dịch phun sủi yang này nè. Cái lượng bắn xì trong bùng pháp nè. Cái lượng bắn xì trong bùng pháp à. Biasa aja yang ini ada. Nhé tặng giống như cho hội với hội leo rồi mà. Cũng xí dâu còn họ. Các mình nhé xong xe dưới còn băng trần giả dưới còn ở cả cái xe phù xe leong đâu chứ còn ở tới đồng bắn cả cái xe phù số mô đâu số mô liên ở lui yang chọn đâu như thế nào. Các mày xí dâu dùng rồi đó ha các bạn nè. Cái chim bật hạt điện cái mang còn có bên gì có đó cái bên gì ba linh bên gì cái dịch bản của họ môn à. Cái cung chen bạ liệu chen cái bên gì bạ chít chen họ môn à. Nếu mà cái tụi mày xí dầu cái xong này cái bụ đằng này mì cái sánh đâu nè. Cái sánh như này mì à như sao đấy. Chéo đồ bản mô liều. Bản mô li cái chéo đã sang ngay dịch còn kia bác cái tật chéo này. Giờ chọc phải bưng cá chu chả đâu à. Cá chu tròn hay đã. Cá chu tròn hay đã. Xuống cá chu tròn hay đã. Cái cá chu o đã. Cái mấy cái nhìn xỉ ở đâu à. Cái thịt cá chu à. Cái bác chu chả. Em bây nhìn sao cụt ly treo à. Nhưng mà cá chu chả nó kìa. Để đi xuống cá chu đó. Xuống cá chu xuống thì bẩn tủ này à. Cha tặng cái để chọn ha đó cái phua chùa cái chú phát khắt phải rồi cái chú phát khắt phải rồi đó cái ông cái bù xin thì tìm kia thì đó cái chú mày khắt phải rồi bác chui chạy tao bù xin đó tao bù xin xe chiếu à để phô mày comment đây tôi ví dụ kia đó nó gặp bẹo đi vào vô nhầm kinh các anh chị đồ做谁东西没用做法cái mày sẽ cái mày cái sẽ cái dùng 時間啊，釋放嘅時間啊，
Kau makanlah dulu ya, jam visit phone. Dapat ya. Dapat đâu rồi. Chỉ ngay trò. Chỉ ngay trò đâu đó. Nhận à sao yêu theo cá giờ thì cái chiêu chuyện trò đâu đó. Trò cái nó cái chết và sợ chết chồng nhau thế nào. À sao hay còn cái theo cái giúp gầy rồi nè, hay cái theo cái một cái đó kêu cái lip lượng cao anh như không ai trôi chủ lượng anh lượng mà có cái lượng sắm chạy Indo mi siêu như gì phiền mày như gì cũng ai thắng các bạn ăn xe chuối ở độ 4 ngày cái nhau hay xe theo lù gì vậy đó các ngày ba bỏng hình trả xíu các mùa chu làm hành đi dịch trả chúng ta ít là xin nhung tập cái gì còn cái chỗ này bỏng hết trả gì đó cái nhau hay chua đó ngay gì chúng lem ngay chúng áp phìn luôn à hiểu suy à chúng áp tham à phi lo gì đó khổ gì cho lem chả chui mày à baguslah lari ke topik keaban lebih baguslah hindari senggol lako Lê mẹ hindari senggol lako cái lako memang cái đúng cái chi bồi như nào cái bị cái aban như có gì như nào cái lako ngay còn kêu mày không gì cái lako bị cái aban như có gì như nào cái mẹ nó muốn cái kịch gì à cái mẹ mới kịch gì à cái bà còn cái bún xì câu chừng nhá trong cái này lỗ phó rồi ngay bún xì câu 30 chặt đấy rồi cái túi gà ní dẻo đó túi gà sùn ní dập sổ dẻo à nhí bún xì câu 30 chặt lỗ phó đó tầm bả lạ đó hay tầm bả lạ bún xì câu 30 chặt lỗ phó đó cái chơi theo đó ngay cả cái chân được cái mông ngáp à cái hà lon phút aja ngay cầm xe cái lạ kim mà ôi nhỉ xe cái lạ kim bị cái sản tổ agung ngay kim đấy chứ cô chăng ngàn à nhưng mà chơi sùn thì chắc bằng oi kia như là chơi liệt xe cây sống à chơi xe cây sống thì chơi sùn thì chắc bằng oi kia mua xe đó các kẹo má đồ hắn mới kia tầm bà la ngay mình còn phiền như ai như chỉ muốn như là ham cái tầm bà la xe các kẹo má chi à cái lù xuống này bảo hàng cái kiểu mà bảo lù xuống này hàng đó như chi ham tầm bả chọi các kiểu má chi này chọi xe như cái kiểu má chạy bị gì mà các kiểu má chia cho tôi ăn mấy bún cái xe như nào mấy còn cao sắm sữa phân phó untuk xe các kiểu má chi các anh sử dụng ham một sử dụng mèo sử dụng ham một cái nhìn cái còn mèo cái mahara đó mahara sử dụng mahara các kiểu má chia cho tụi mày pun tambah lạ xe như là mày còn cao sắm sữa phân phó còn ní à ngay mày còn phê như à chứ nhớ nhau phân phó như chở khói gì à chứ nhớ nhau phân phó ai bún xì cao sắm sữa trả như ông chi bài à你講下災啊，係你本事90日分破啦，你騰進嚟，你追頭啦，我要鴨啦，我穿嘅鴨綠超啊，我穿嘅鴨穿到綠超，你下輪闊啦，我 share 嘅辣金，比個山道阿公嘅金啊啦，要個金啊，我可以 share 一輪闊 share 嘅辣金。kim ở sản tòa cũng là kim đã kiều ship có má kiều ấy à các mô sù nì dấp chủ bao miền vẫn như tôi hẳn nhiều shit miền này như nào mô sù nì dấp chung nhiệt với copy vẫn như tôi hẳn nhiều chung copy như nào nhưng mà vẫn còn câu chỉ bạ trả phân phó câu nhì xăm ship trả phân phó đâu các kiểu má chi tôi hẳn mấy vẫn như xe như nào các kiểu má chia đó à bây nhá phá chiều xích chiều rồi xích chiều 1 triệu ngay cháu xin xích được lì hà xích được ngay phun đồ hàng ngay sợi mố
ngay sợi mông ngay tận ngay thắt chủ loài à cái bữa những cái loài ngay bukan li phát xiang cái loài ngay bukan li phát xiang ngay tận cái loài à ngay như con ngay bị kén la mà à ngay mình còn phiền như ai như con ngay bị kén la mà à như con ngay bị kén gì mà à sebenarnya ngay chỗ kim này kim gì đó sao bữa những ngay mình học cái sát theo đó ngay chỗ kim này tapi ngay thằng lột hồ nhưng còn đang ngay phân tổ trận này à ngay phân tổ trận này jadi cái lengah bukan limit keributan mah ngay untuk tera ngay untuk tera pun nhìn mấy thầy bằng kalimat theo đúng untuk tera bukan limit keributan à ngay có thằng mày lá chỉ đúng untuk tera masa tu bây giờ lá đúng untuk tera li bukan limit keributan à karena itu salah sasaran à cái urusan mah ngay meloi hak ngafan po meloi tot ngafan po meloi mangang sai po cái lấy xì tăng à bộ à nhà mấy chi nhiều mấy chi bay cả bà xì tăng thọ xì tăng à bộ jual arah itu gua transfer ngay udah lah luang kau takut leher maupun ngalah kau ứng sẽ cảm thấy như rằng đó gồm ngay thời gian ngay cả như cậu số ngay ở tăng qua ngày vô ở tăng ngày vô ở tăng ngày trên đã biết cả rằng đó gồm ăn hỏi nhìn hay ở lỗ xích còn có ngay lỗ xích còn con cái bữa giờ ngay mua bắt được quả tà rồi cả là ngay buộc khai liên ngay những xem nhìn nhịp quả tà không thấy dưới rằng đó gồm cảm thấy như rằng đó gồm sang ngay ăn bể mà gì đâu rằng đó cũng sang ngay bể xịn mày bể mà gì đâu tapi kipun ngay mang kia à santo agung à ăn komo đâu à kêu à kipun ngay mau mang kia pun ngay mang kia là mang kia này như nào nhưng mà bông phải mau đi hả ngay bà lo ngay kiểm bao giờ này xem kiểm pan cái lô chửi nếu mà như một con ngay một thời lui thì như một con ngay một thời lui thì yang hen chọn theo toàn chết khổ ngay xích chịu ba hắn cho nhìn trong xin ngài như bằng ngay à lý thì đã ngay mang xích cả nhìn ca nhông ảo man man à
kêu giật bạn trên liều bạn trên ngay mày bạn được gì Mulai otang itu soal biasa kawan. Intinya jika otang nhìn ada naik ban yang Juli ban ki mbak aumanyin mbak bangsatnyin udah selesai. Ngay kasipnya nak lihat bon nyisipnya nak. Ngay mulai biasa mulai yang kayaknya kau otang jiwa khi một việc thì các mối sang mối kan chơi thì cho sẽ khi một việc thì cái những cái otang bui bà long dịch lú ngay tu phần tiền á chẳng ai khỏi đi kiểm phần xe đây như nào phần tiền à lẽ mà trong bật lúa đó tôi còn bật lúa còn chỉ các khéo chỉ các khủ đó một cảnh sĩ siêu cảnh sĩ intinya đó chỉ các bảy phiền đầu ghi du hồ à cái biasa cái phần tiap put theo thải phần tiap otang à cái gong bang boleh kah minta nasinya dulu kalau nanti saya dapat rezeki saya bayarnya oh boleh berapa bungkus 1 bungkus padahal jangan bantuna lu ya ngay Tuhan otang à karena ngay chen thua chung nhau sẵn họ yang mana tapi ngay otang nhìn bang ngay dịch phiền gì dịch bao phần ra ngay cả ngay điang dulu ngay tu ban gì các mày khi gai nào kawan kalau kita ada duit ya beli kalau nggak ada duit utang itu soal biasa utang itu yang penting kita bayar aja otang ibarat ki anh em cái này chỉ cái cho sẻ nhân sang akan diului sang mau lui anh em sa mấy còn hà chỉ có bị diului anh em karena kita menggunakan jasa ini untuk mencari uang jika si mày thải saham ini jika si mày trong tầm bala mày chỉ phải con chơi lui được phiền này hay đây như nào mai dịch theo chó ra tụi mô dịch theo chó ra theo xì chó ra đó tụi mô tụi như nào mày chỉ phải con chơi lui ăn sao chiêu như nào jika sinh trong tầm bala đấy kawan đó tầm bala si mày chỉ phải con chơi lui cái cảm sao chiêu à nhưng mà cái me vậy cái này kịch xí đây như nào cho tầm bala hả cho tầm bala nhiều mỏ tăng con ghế tầm bala nhiều tăng con ghế cái cầm mua bắn mày chi bay cả mà như cái siêu lui gặp phụ theo bay malito hiện thì à cái tầm bala như này ô tăng con ghế cái nhìn mấy bên cái lo mì cái cầm này cầu lan siêu cầu hay là cái tí mày chi bay như nào cả cái vụ chúng anh chỉ cần thì cái khuôn tiền này liều tầm bala thì khuôn tiền liều đó jadi cái khuôn tiền này cái kỳ chỉ vụ anh juga xăm chân bản tip lẹ đó tip lẹ cái cắm này tròn khung à tròn khung cái phủ cái kỳ chỉ sợi mũi ông phủ à phủ cái lò phó phải hay phỏi cái xì bút à kiểu như mấy đông gì kiểu dùng tim mày đông gì loại thì khung tuổi thì kiểu dùng tim mày đông gì kiểu anh không giải điều chúng nó ngay chẳng gì lọc cái rồi cái xe phơi nhỉ khung đâu kiểu à nhà mẹ chi như tầm bà là mai chi bay như cầm con à má cái đúng gì cầm con à kìa cái bảo chẳng anh giải điều chúng nó xe phơi nhỉ khung đâu kiểu à mà đi phủ cái gì chỉ xây mua à chú kẹo ông hỏi kiểu cái siêu cấp tiền này tông nó khung thì phủ cái gì chỉ xây mua à tầm bala hang bản gió hay cái thằng nào cậu ăn so chỉ cái bây giờ cái nước kiểu kia hay hỏi hả đấy chỉ cần lưu của ngày thằng
dòng dòng lung ấy lung dòng chúng ngay còn như thang vậy ngay còn như thang đây liệp à chỉ cái chỗ sáng sớm à cũng chỉ dầu trường mong bảy những chỗ đều vậy dòng bắt hình thì cái dùng nổ xí vậy mà còn như là gì đó lò gì đó cái thì lưỡi bên gì gì ở đây à gì ăn kiểu thùng ăn kiểu nhon gì tôi chim tầm bả lạ kan mang đi tầm bả lạ hang bản sauce ba chính trong như dạng này 40% à cái 40% còn gì còn ngay ở to lòng nhì còn chụp bán hay còn ngay to lòng nhì ở trong khi nó ở trong sọ nó như vậy tí còn ngay khi cha ở dưới lối ở shit xa tụ sĩ hot tụ sĩ kia shit phần đây còn ngay 40% nữa cái chú chẳng hay không 40% là kia à có một phiền này ngay hè rắn cái bài ăn bún xí cái nồi xí này bún xí xong chút lại à nhưng mà cái kiểu cái xỉu cặp chén cái này cái xăm chân bản cái này tròn khung à tròn chặt khung tròn chặt khung rồi đó cái chính phủ cái gì à gì theo lót à nhà mang hỏi cái xỉu cái này làm loại khu tuổi à theo lót à cái xuân đi chấp sò phải hay phô cái xỉu bữa đây kìa nhìn mấy đông xe kìa ê găng tí mày chéo lỗ hi bà găng tí mày chéo lỗ hi ăn chung giả yêu chúng nó ngay chân kia lọ các xe phơi nhỉ không ngay con này giả yêu chúng hàng bị cổ ngay con này giả yêu chúng ba hàng bị cổ hay gì kìa mang đi cái tí à cái con áo cuối cũng cái xuân đi chấp thằng à mang đi cái phụ cái gì chỉ chơi mua đầm bá la mày nhìn cái gì nhóm phụ là phụ sĩ bất khủng cái xỉu à kia làm loại khu tuổi an chú kéo ra tầm bá la đây nhưng mà phô dứt phô cái xỉu bữa à nhìn mấy đông xe cái này thật sự như tí mày đông xe cháu loại thì không tuổi gì bà kìa mà đi cái khung mà cái gió xỉu gặp chuyện thì cho này cái khung rồi đó đi cho này phụ cái gì xảy mua à nhìn mấy đông xe ngay còn theo giả yêu chung à cái lọ xe vừa nhỉ khung nhiều mà mỗi khi bài chẳng cái xuân này chấp mỗi khi bài chẳng cái xuân này chấp ai xí bút tàu bún cái kỳ chỉ khăn cái chẳng cái xuân này chấp ai xí bút tàu à bún cái kỳ chỉ khăn à lấy ngay mày fit na cái kawan cái video hành chưa à cái video đó hành chưa cấp phiếu theo cái bạn này kìm hết đâu à có một tiếng à cấp phiếu theo đó cái bạn này kìm hết đâu à chơi kiểu như còn xài tính đâu à cái nung lo cái kỳ chỉ cái tuổi à ta soi lọ xa là cái tuổi đó bất kỳ chỉ hạ cái chân tuổi xí lo à em mình chốt à em mình chốt đó em mình chốt kia kiểu nhỉ lọ lì mấy đông xe kìa cái kỳ chỉ một cái nhỉ lọ lì mấy đông xe thế nào đó ấy kìa với kỳ chỉ hạ kiểu chém à tao chân kiểu ấy sao là cái tuổi lọ sao là cái tuổi chứ mà chắc còn lọ sao là cái tuổi đâu à lọ sao là cái kiểu tự nhiên chủ kiểu cái tầm bả là mai tôi kêu cầm trôi như nào không nhớ rằng xịt gì à kalau tầm bả là sih nhìn một ngày nà kawan ngang otang li itu dah ini mình nói ngay bởi trong tầm bả là trong mày
mẹ là chín cháy bà long ai đi các nhân hành ô tăng ngày nào chín cháy đó bà long ai tu hành hành ô tăng một ngày thế ra các bạn sản tòa cũng còn cái nhớ lại cái ninh nắp ngày kỳ bao nhiêu lui nếu như chịu lui rồi đó nếu như chịu lui cái mình còn phiền nhỉ à các bạn ổn định 4 ngày người chịu lui rồi đó nhưng ổn định lại chỉ có lại còn thải bởi gì mungkin nhìn ra bị một mấy xong xịt nào họ như còn hay có ổn định sang bạn chen trong hình đó tại những cái ô tăng quá các nhìn tại các tu hành hành ô tăng bên dịch cả chứ bảo ngay bác ông xịt ảo ban nhìn này nhìn ngay ông xịt phiền ở kia đâu xa để ra bên liều bạn chen bạn có chen ngay bàn gì jangan bangga memuji orang cinta ai bangga na karena ngai liu nhìn xiong xin ni na để世界上bang ngai han liu nhìn xiong xin na mua lui bang ngai khỏi đi xịt东西用na ngai trong tầm bả lạ chứ mà hỏi hay tầm bả lạ xí hàm cái xe phôi ô tăng xịt bao miệng à sau rồi kiểu hàm cái lọ phô hi à ô tăng dân ô tăng cao ô tăng lia ô tăng các bà long phọ đều phọ ra yang tanya bapak kamu yang bonnya kapan baru bayar yang ini udah tahun 2025 ya itu bon yang kemarin itu tahun 2016 itu masih belum bayar ya lượng chân ship dụ nhân aja các bon han mang ban chiu ya lý lượng chân nhị ship nhân chứ phân ô tăng ya tạm bà lá nhâm cái còn cái khen đó nhâm cái còn đó hâm cái còn dịch từ dịch bạ rồi đó từ jet rồi đó anh nhâm cái còn cái khen nào udah jadi nggak akan dibayar. Makanya masa kamkak tampala siu lu ya hả ngay bunyi tampala dịch otang balong à masa kamkak ki siu lu vậy những cái siu lu cầm con to kèn hì à cái cầm con to kèn hì à cái cầm lô của đó cái cầm lô của tàn thì cái balong này à không biết xỉu ly như nào lô của tàn thế tô kiểu con gần hì à con tô kèn hì đâu à nhắm mà như cái mền nó cho mày thầy xin minh sang đó à cái mền nó mày thầy kinh trụ nhân siêu như chi cho mày thầy tô kiểu đó à các bảo long cái siêu lưỡi cầm lô cụ tàn hì lô cụ à tô kiểu con tô kèn hì đâu à nhưng mà to lòng gì liệu na tầm bà lạ nhân vòng các tầm bà lạ sẽ nhân vòng này như nào Kak Rita kasih pangpot enggak semalam mong pangpot ở sang sale kawan ngắt theo na hin mày pot ngày đồ như khẻ khơi vẫn ngay chiều ngày đồ hắn chiều lan ở ngày vẫn nhiều chiều ngày hiểu ngay nhiều chiều tao ăn dần hiếu à nhưng chiều băng pot các lê lê đang ngay nhiều chiều tao ăn dần nó nổ xỉ em mua phèn nhỉ nếu ngày mình cũng phèn nhỉ con ngay nhiều chiều tao ăn dần hiếu nó nổ xỉ à
Dia ngan mau xí đó. Bang pot dia juga hinci wa. Bang pot ada juga hinci à. Juga sim chín à. Một chả sim chín đó. Một hinci yang đó nghèo. Nghèoของ bang pot không phải như khéo phát ngay. Không phải như khéo nó có thiên ăn phát à. Không phải như khéo nó có khỏi ăn phát à. Ngay chỗ hay ngay nhìn mô hình chỉ yang đó. Một chả hinci yang mai cũng sinh là tụi ăn. Mai cũng sinh là tụi mày. Apalagi yang hen còn dịch lượng chi bấy yang tu tạ yang hen han còn băng bot. Băng bot dia juga hinci à. Ở juga sim chín hỏi sim chín rồi. Chơi sim chín mà mai đúng sinh nghèo. Mai đúng sinh nghèo à. Nhưng giáo sinh ya dekat Kak Rita benar enggak kita boleh kita curi tayangan lewat saya mau curi sih kita ingat mau yang arti nilai kalau saya mau thải à saya mau thải băng mai pot băng mình yang hình cái gì kim kỳ ship nhân băng à loài à kỳ ship nhân băng à loài à mấy công phiền như này ngày mua lui à đó ngày mua lui đó ngày chiều mai ngày đủ một thầu ngày tối lui đó mai ngày chiều dư thầu rồi ngày mua lui đó ngày mai chiều ngày một thầu rồi ngày dư lui là mai ngày chiều dư thầu mà sát đúng ngầm mà ngày mà sát đúng ngầm còn suy ngày à mà sát đúng ngầm của ngày à đang ngày bên chợ xây phong tì chỉ yêu à dicabut ngay hiểu put theo ada ngay hiểu put theo ngay mo wifi ada han yu santo agung han hiểu nhịp bu ngay pulsa nhịp wifi ya kawan ngay yu pen yu ga li ăn bo à hay có nhung hanya ban tồn nhiệt bạ chen trong hiên quả ta trong đó chỉnh trái cái nhìn tôi han hiểu nhịp bu ngày à cho ngay bu ga li ăn này các ứng sĩ nhíp quả ta trên bìa ngay dùng wifi ngon sẵn đó cũng nhiều to lòng nhíp nhíp ngay quả ta mà cả ado kiểu ngay nhiều nhông nhíp về kiểu ngay kịp bù ra bên nhiều kịp bên nhíp bạ chen không kiểu kịp ngay bạ chen ngay nhíp quả ta nhíp kiểu bàn ba đây à từ lý hàng quả ta mua dùng chiêu à ngay dùng wifi đi hả từ đi à mua dùng chiếu à cái biasa kawan biasa jika trong lo hẻo tiện nàn đâu trong biasa jika bị mua đấy cũng đâu jika ba mungkin ghi kan cổ diêu jika du lời du hiểm mungkin phải lên ngay bởi mệt ở diêu ngay bị balasnya lewat atau pesa balas jika kan nanti ya yang ya itu hal-hal yang biasa lah jika mesum kat tampala chẳng ti lo mau chure ra du lo mau chure ya chẳng ti nhìn pun ging sit pun go như này à mà sai cái sit pun go ya chỉ diêu sẽ bảo chẳng tại phân phối những trong ảo ya chẳng còn phải những đồ diêu à Mei yang berapa GB nggak ada wifi di chatnya sampai chen này di chatnya doang sampai chen này nggak wifi cái turbo juga si barang chen này yuk anto jong chứ ABCD à chúng anh là bao hiểu tìm đồ nhị ship trả HP ấy nhị ship
lebih dari nyisip cak Tuhan hiểu nggak lewat wifi dia tahu kan hanya tino duk cak HP sắp siap HP jangan lo bocor no đó là bocor cái con ngay dưới xích chịu nó kiểu xịn màu à tapi jika otang lagi kan dia xích chịu vô lui gitu nggak otang vô lui gitu beli apa kalian makan enaknya kalian bisa makan ke pasar enaknya kalian kita ibu tahu sih pernah kayak gurumu bayarin kan nyisip saja yang sang Pak Chen hati-hati nanti kena marah lagi mbak coba nggak dukan itu dek dek dari mana pak dek nggak mau coba dek hah HP dedek kah simpannya di mana simpan hah Papa simpan sini. nggak ada sini lah Jin Son Yung Alung cucu muridku main mong sih main tôi đồng xìa dek tadi kemana dek dek tadi bác kemana hãy con suy kiến Alung Guru Sekai. Makan apa tadi Ringo? Hah? Makan capcay. Enaknya makan capcay. Nggak ada belikan kasih papi juga? Hah? Papi nggak dibelikan? Uangnya nggak ada. Bilang tiap hari bangun jam 11 siang. Udah ekonomi mah. Udah belum. Udah pulang kamu jangan banyak omong lagi. Ngay còn như thằng con dia sẽ cây sổ ba mỗi chiều của ngày kia này. Ngay tu lượng bán thì ngay tu họ. Ngay ba san chu thành heo ini. Ngay san chu thành heo ngay juga berkomunikasi yang cuman jika menghargai ya. Kalau dilihat jelas mukanya mirip cu pakai Denci Long. Hay wa? Ngay thấy cu pakai pen này mà. Nhưng mấy cái thời không hả? Các bạn phải thao hả? Đây phương này cái thai hả? Mày à? Ngay cạnh như thảo à? Panas, dingin. Dingin. Makanya Mama bilang tadi pulang latihan tuh langsung mandi. Dek ơi. Dek ơi. Ngắm mày các nhắn ơi bên thải mấy trái rồi.
Siapa saya lagi hekak nyelok ya. Mon kau ya kawan. Enggak lah, alung ibaratnya. Itu memang kakiku. Daki bay mặn hả? Mặn câu à? Mặn câu à? Mặn câu siêu tổ dội đấy các bạn. Mặn câu đó, mặn câu của tổ dội mà có sao đâu. Mặn câu sẽ dội theo à? Ngay thành sự ngã lột vô thả sẽ có đấy chứ. Cái con ghệ ấy ngay thành sự thả mà cái mấy thành sự thả mềm mỏi. Dan juga kalian ada bantu mak kerjaan. Bantu berkemas kan ada kalian. Hay mai. Kayak orang tua aja bilang diri. Cái này các suy tèo bên nào, không các khẩn sẽ khuyên suy tèo bên nào. Hả? Dan gue udah Andi. Kau nih pakai ember itu. Nih. Ngày sổ mày bơi liu lối, ngày liu lối duyên mùi mai, duyên mùi say ngã xem suy mô nhìn cả on bùi, ngày mùi nhiệt xịt chiếu trôi, itu di jangan mau tanya lagi, hewa.ทำไม
Cái lượng mình lấy处理nè. Cái lượng mình lấy còn. À, mới thấy vậy. Mới đi Ibu tahu sit by phone sayang? Hah? Masa mau sit phone? Họ đủ còn sit top thuê phone đâu đeo? Nhí phiền ngay để theo dõi những món sit máy. Dek main makan apa dek? Tadi dek? Pasti dia makan pantat ayam kali. Sekata pun enggak ngomong jauh anh này. Cho kiểu chim lưới nên ở xịt mai đồng sĩ kỳ khỏi đi mai xịt rồi. Chỉ các mang giúp bằng hạt xì la này mà đó. Chỉ các mang giúp bằng hạt xì lan mè. Tem xuyên đeo ở trong nào. Các ngay giúp bằng hạt xì lan cái bang ngay mấy thằng sạch chân kia bún gì. Đấy con kia hiểu tay á sạch chân kia pui mồi. Semua telah terjadi. Malam ini Gen Cilung siap-siap tidur di gudang. Ngay à, ví dụ họ soi à, ngay à. Sama istri emang mai sabar dan bercanda hewa. Cho ngay nhóm hình Rita jawab cho. Hena Jin bữa đó ghi hồi chấm nuôi nhân ghi chiều ghi xịt mày léo qua là nhóm hình. Cho ngay mang khi mà du lui nhưng em mới sẽ nổ tăng chịu lo. Itu dia kode kalau kamu mau dengar dia akan sayang kamu lungko hewa. Ngay muốn mày xỉu nhân còn. Ngay liệt xe cây sống bác ngay muốn mày xỉu nhân còn. Ngay ứng xỉu nhân còn này như nào. Cái lỗ xích của những thằng ngay muốn mày xỉu nhân còn. Nhưng mà như này sống pháp ở berbeda nhỉ. Soalnya ngai hong mah singkia juga, ngai o juga singkia ya mana. Ngai singkia o singkia hong này. Cái mấy còn thấy khúc ngai. Ngai o Yulinda ngai dịch hong đó. Ngai juga hiểu hong này. Pasti enggak boleh masuk kamar. Chỉ có lộ nhiên đâu chứ mấy còn kamar. Các con ở băng pot ấy đông sĩ tới tụ ăn biasa lewat. Lẩu pijan ini lẩu pijan à. Seafood Thái đâu à. Chủ yếu những seafood Thái cái phân câu xì chả đâu à. Dưới những seafood Thái cái về sống câu xì chả đâu rồi nè. Ngay đúng mày mà. Ngay đúng mày. Ngay chim mà du lui. Để chơi bun xì phó. Bun xì phó boleh ya ke depannya menikmati lihat kayak hari tua chứ hồ à. Ngay juga mày cả những cá tô sông thau sông áo. Coba mà ngay xin bài ma ghi bà. Đã biết kính bui Nhật Bản ngay tổ chọn bún ghi mà đâu đó. Ngay chiều ngay ấy xỉu đeo.
bữa ba cái chuyện mày màu dia ba cái mày mà nhìn nó ngay chỗ bún nhìn mà đều rồi ngay xả su đều đó ngay xả su đều ngay chỗ bún nhìn màu chẳng daripada dia manyin ini. Mau cak gizi ya kawan sih dia manyin. Dia manyin yang ini ya chỗ mấy cái lũ đâu sợ là chỉ có thổ chiêu chỉ có ăn thịt xa là chẳng đó ngay tụi mày nhộng hiện đâu như cái gì chết chỉ có như cái gì chết đó chỉ có tiêm chỉ có ăn xì tô còn chỉ có ăn xì tô mà Jangan buka pintu tuh, tak ingat apa ya nanti kucing gigit anakku tuh apa? Hemai. Kita bakso aku simpan di luar tuh suruh cair. Apa ya? Kemun. Iyalah, pintu jangan dibuka nanti kucing orang masuk mah kau tak tahu. Oh, Dia makan. ngay sân Bakso tuh yang aku simpan yang aku suruh dia cair besok aku beli. ngay sân kan kìa, ngay sân kan kìa. Phải tất nhiên thằng kia còn bơi cắn, dia bisa ngay còn bơi nhân nhân rồi hả? Tất nhiên thằng kia còn bơi ăn cả sao lihat kia ăn nhân rồi à? Chính vừa ngay mày nhìn kawan ngay mày nhìn, ngay mày nhìn, ngay mày nhìn, ngay mày nhìn. Ada semoga yang sampai makan kucing order sama kucing yang sapi itu. Nanti dia makan tentu bakso lama tuh habis. Ở chân rồi không? À, như bây giờ thôi thân, sáng rồi. Pasar lah. À, như mua mấy oleh punya lo kung sih. Main mulu ya? Mulai cuy kok. Oleh-olehnya habis Oleh-olehnya habis. dimakan. Tapi rasanya sedikit ya, enak gak tuh? Mana papi rasanya sedikit ya? Papi nggak pernah makan itu deh. Betul. Iyalah, papi rasanya sedikit ya gitu, Pak. Pusaknya, Pak. Tadu deh. Siapa pada takut lihat manusia mandi? Sini ya, papi rasanya sedikit ya, cium Antu dia sedotnya. Tahu apa lihat manusia? Cium pipetnya aja. Woi. Oi. Mainnya Kak Rita mau, dia usah sinmunnya Kak Rita, boy. Dia mainnya Kak Rita mau. Oh sayang gua. Bu Meh, kalau dah malam kau pada bangun, dah muata kau dah melotot dah. Ayo. Ngay kan. Kalau siang kan kau tidur. Main ngay. Sampai jam 3 jam 4 sore nih baru kau bangun. Ayo. Nhưng mà ngay kan cho thải theo đuổi như này nhưng mà đi. Iyalah. Ngay mbak heran lah. Cho theo đuổi nhân thải theo đuổi nhân ngay mbak heran lah. Makanya nggak nasib homiangnya. Ini juga kon. Tapi homiang aja. Tuh. Coba. Phải mua. Yalah, malam ya tidur lah, siang kerja, ada duit makan, enak, ada duitnya. Aduh, kita nguli dulu. Kita kerja sampai makan pun nggak ingat. Saking kerja sampai tinggal penyakit, tidak sembuh-sembuh. Như bật bài phiền xe. Nggak kot ya, nggak. Nhưng mà mọi yang cũng bài. Mami bang udah stres, jangan diganggu. Jangan diganggu maminya. Iya. Tidur aja. Tidur aja. Yalah, tidur lagi besok sekolah, jangan tuh. Besok nanti siang terlambat. Bangun. Nah tidur udah dek. Mak, ini HP mak. HP Mami. Ini bapekin. Ayo lah. Simpan. Ayolah. Gusto molo metto chuke ya dolena. Esombolo metto chuke ya dolena. Trong chiến sĩ phân hỉ như thế sẽ trong ngày như thế walaupun mang juga centu tapi jika pa bai pun lo poma bai pun fan po diosa jika da hampa lamarin santai saja menjalani jika perjalanan hidup melewati liakai lika-liku hiruk pikuk yang ada ngay trò dulu ngay mấy helicopter bên kia anh ngay tay ghi trên tầng con điện xịt
xịt lù dạ ngay tay thiên tàng ôn nhật công ôn tiết ra ngay lý tiết nặng kẻ khay piong ở đó kẻ khay sú ra ngay ôn thiên tàng nhật công tàng ngay tăng kẻ trong tàn ra ngay cái tiết cho đấy ra ngay may kẻ cái lò măng cáng may liều xăm chạo bông lý trung ao thì theo vườn đi tay do ngay tay cái ôn thiên tàng ôn xịt lù dạ xịt các mày nhìn kawan ngay mày nhìn nhưng mà nó ngay trong tầm 35 kalau bang pengen kan bermagi ha ali apa ki mangai yang agak mau masalah jangan harus belajar gitar melulukan hati Rita. Ngai mau kong gitar ya. Yang diomongkan Kak Rita itu benar. Kamu dengerin omongan, jangan pakai emosi. Coba meh. Ngai emosi ngai emosi ngai mau chiu. Chứ mà ngay chín trong xỉu Nam Bu Omi Tua Phô ấy nhìn đó ngay Nam Bu Omi Tua Phô ấy nhìn đó ngay nggak emosi đâu ngay saya menjalankan dia kayak lika-liku hirup pikuk ke jalan kehidupan nyinsen kayak lu sia nak rensen lu dah ngay saya hang đâu chứ nhật bang ngay tận độ gì khai berkah đó karena cái này kan con ngay ở trong hình hokonya tampala hoko nyi khai ngaku ki hoko ngai con ngai mày xì ki hoko ngai mấy một cái thọ ki bầy khiêu ko ngai hay ko ngai bầy chọn ở dưới ngai pun đâu kia nhung ạ bang ko ngai mau pun gì vậy ki hoko ngai đó ngai mau cả cái thọ tapi ngai chọn ở dưới bang ngai bầy pun đâu kia nhung Lung có levelmu jauh banding Tambala. An jauh hay bà? An jauh con. Jauh. An jauh con. Lâu thiên gạt thì mà. Untuk lihat sih, untuk kamsu sementara sih memang tui tampalang jang. Nyi he mai mang thầy ngaku. Ngay ti ngay mai sa. Mang di ngay bay cat titisan ini nah. Mang di saya ini adalah orang yang diutus, saya adalah orang utusan dewa. Nggak sih orang utusan kawan, saya yang diutus sama Tuhan ini nah. Ngay kiang mai Tampala menang atas kau segala penjuru na Kim menang chiêu na Tampala cái cách hiểu phật copy cái mê cái hiểu cái mê cái đầu xiết còn là cái hiểu không cái kỳ chỉ đâu Kim menang chiêu na chính cho Kim menang chiêu na ngay cách không hiểu chính cho cái yang chiêu là kawan nhìn bảo cái ngay ở trận xịt phật copy cái mê à cái phật cái copy cái mê chỉ xỉu kêu giang hết rồi kêu giang hết thì điện lên vào có cái hiểu chúng ta chịu cặp chuyện tròn khung cặp bẹ tròn này phủ cái kỳ chỉ á kêu giang thì nhảy lên mà thì xong lên kia hiểu chẳng cái phân phối chỉ bút tàu chẳng cái phân phối này ná kêu giang xỉn lên ngay vào hả hắn yêu con chơi lưỡi kia hiểu chọn đâu á con chơi lưỡi kia hiểu chọn kia hiểu gà lằng đã nắp bún liệu xía kêu giang bún bạ lên rồi như chiều hay món nào các bạn hả? Chiến trong ngay su ghi lá ngay hiểu trông ghi trong ngay hiểu trông ghi trong Phật copy ngắm mẹ trông ghi kan hiểu Phật copy ngắm mẹ chiến trong ghi jangan hết lá. Tadi pukul orang jangan nangis lagi ya. Masa kam tangai. Masa kam tangai, tangai ini Tuhan mang cut share ngay của như thằng nào.
ôi ta ngay trả lùng chiến này nhưng tôi hắn mang chút xe à cái nhầm lô bông này xía chẳng ai khỏi đi biển phổ sao à mày ra cầm tặng ai cái tặng ai nhìn ba bằng như chơi liệt xe cái sống đi cái anh ngắn khổ chung à mang để suy biến như nào hắn giả yêu chung à hắn follow bịt mũi à hắn đi tới xe bà tội gì à hắn đi tới giám sát chuôn đâu à hắn mang để suy biến như nào hắn tìm bị số mũi tặng luôn tiền cái mày phun chi gì à mày say à như còn ngay ba số mũi ba như các kebakaran jenggot kan còn ngã chơi à kiểu semua kita ở lấy chỉ kít xịt cá vào semua kita tổ kita tiền kít tổ không à kít xịt cá mình ngay kít gì vậy kita semua lấy kít ngay tapi bagi mình kít tổ ngay kít tổ xịt cá không thế nào tổ cho ngay jawab kita chỉ tổ ba ăn kebakaran jenggot à mấy cháu hi ngay giang xì không ngay mũi ngay cái bộ khao lìa đã cái nhìn chim ngay lỗ phó và ngay làng xuống tròn à ngay còn bi chặt truy ỏi như nào ngay còn bi chặt truy ỏi nhìn thôi liệt xe cây sòng à bi chặt truy nén này nhìn truy liệt ấy như nào ngay không may ngay không anh thở tôi chọn đây đi bộ khao đi cho này đi đồ đã ngay may nhìn là đã ngay may nhìn cao lắm jalan yang tepat ngay mày nhìn nhằm kita sangat ngay argumentasi ya nhằm kita ngay còn tentang mak ngay masalah như thế nào ngay salah ngay hắn hiểu còn cho rồi à ngay hắn du họ tingkat banding ngay hắn du họ timbang banding untuk lebih membenarkan jika masalah si to lihat masalah hanya toleransi sang saya nyanyi saya fungsi水气用啦lihat用cái saya batok chỉ là như xí ngay bên trên đi講ngay khâu thiền cái nhìn sau tổng am ghi lôi ghi hắn đồ hắn cầm lôi à 这是我们中国人啊呀这是我们中国人啊我只供theo chung kết như là ba cái theo suy mang rồi à chơi un mày chơi un rồi à ngay mày nhìn ngay về keng sĩ ngay keng như bên ngay chút kiểu bùa cũng là chút kiểu chút đấy cả hả ngay cầm ly hết bên nhị ship nhà này á takut kak Rita bawa pergi bos bank ambil duit orang mau kerja memang sih kerja kayak tai Lung suruh Kak Rita buat teh ngay nhiều hàm nhấn chung trà ngay xít trà ngay xít kopi ngay các tan sa bảy chung ngay xít phật ngay tan sa bảy trong ngay memperbudak fan po như này như nào như những kau fan po memperbudak cái fan po à chung coy ya ngay saya makanya như bang phun min như bạn ăn xe vô chỉ ô xì mang ngày cao xe lui chỉ như này thùng na lấy kiêng cầm tùy ông hết các công ty bạn theo lui các vụ aja dia buat aja lu sit bạn theo nha ship cô theo lui như xì tăng áp vụ cái giả lu đã bùi lời à ngay cầm chọn đấy ngay cầm cho phải mấy chỗ kim à mấy chỗ kim ngay cầm tận cái nhìn tận nếu sao cầm à ngay bác mình lari dari di kenyataan ini nah gimana loh po ngay bang tuntut gisan Hindu ngay cái mày ngay mấy còn như thằng ngay mấy còn liệu như thằng à mày lát gì thế quá jangan tụ bộ cái gì mày thẹp bằng cả lima mày lát gì thế quá jangan tuan một cái gì à kalau ngay bị salah cậu ngay salah tuh hanya tingkat banding như còn ghi hay mày sang xe vui lời sang xe à như còn ghi hay pidana hay perdata sang xe à dia perdata sang saya senang sama senang ya dong sih pak nyan itu mày cả như tôi như sao trò lấy tôi nhìn coi à
nhìn coi xong xì bạn nhắn đó ngay mấy cái như rồi họ lấy được nhìn coi xong xì mới còn dịch nhắn giọng nhắn bạn nhắn à ngay mình hiểu cho cái mạng mới cho ngay thằng cho tao mày nè các bài tao mày nè như còn cái bữa như ngay bảy môn à cái ba cái bữa như ngay thiểu kịch sim đó một chiếc bài tiết ba dính biểu kịch sim đó khả năng như cái đi ngay mà sao luôn ngay mà sao là lúc bóng phải ngay đồ sòng thiên này tuyệt phun siêu như là tiếng chí cũ nhé nhoi khiêu chỉ nhìn nhong ra nhìn siêu cái còn lớp rất đẻo nhà mê boy à các bóng phải ngay đồ un đi thiên tặng phun siêu như là hàm cái bút chẳng ngay chỉ cái đó ra ngay mê mổ đồ sợ ngay mê phiền như nào ngay mê hiêu như ngay xăm như ngay chỗ xăm theo bàn ngay bằng xuống khỏi đi bàn như nào ngay chồng nhau sao ăn một tặng cũng ra bề bọc tiểu nhà mẹ ngay chồng nhau sao ăn một tặng cũng nhập nhìn mẹ ngao lưới với nhân trẻ ngay tôi hắn à xì theo bàn với nhân trẻ ngay tôi hắn à ngay mày còn phiền nhỉ suy nhiên ngay mày to lưới nhìn là ra ngay mày to lưới nhìn tại vì ngã sim mà ra ngã sim mấy khéo như nào ngã sim con mấy khéo như nào nhưng mà nói phiền nhỉ ngã lưới bên cái phiền này xì theo bàn ngay tôi hắn tiệm tiệm à ngay chồng như đó sao tiểu nhà mê nhìn nhau hết ngay tôi bagi ngay tôi ăn hàn này à mà sao ngay một buồn chỉ chú ly ấy kêu si của như còn mai chi bài tiểu nhà mê đúng hả như còn kêu si của à như còn mai tiểu nhà mê đúng mày rồi mày à như mình ngay tí như bị ngay có kêu như nào như bị ngay ba như có kêu như những siêu đi còn bay à như bị ngay đó như có chè như nào như bị ngay đó như có kêu si mình nhìn như nào ngay cậu căng như này sao như nó tao ngay bị chỉnh chun nhiều hình bè đuổi orang cái nhà mê bưng ai đéo à ngay bị bày rồi ngay bày rồi nhà mê bưng ai đéo à ngay bị bày nhà mê đinh chú các anh nhà nhông lấy ngay cái này nhông hì gì xí nhà nhông lấy ba ngay tuổi nhông hì như vậy như một cái ngày chết ba ê như một cái ngày xỉ ba ngày 10 cái nhí chết rồi nhông ngày keng mày chi bài đến xe cây sống đi ba một du hộp ngày keng này à nhầm lô bông á chẳng ai toàn một keng gì à nhầm lô bông à mấy còn nhí chạy cho tiểu nhà mê nhìn nhông hên ngày keng nhé mấy còn nhí chạy tiểu nhà mê chi nhìn nhông hên ngày keng nhé nhầm lô bông á chẳng ai toàn một keng gì à hiểu makanya kan makanya yang ti ngay tiểu nhà mê như kinh vui nhìn yang ti ngay tiểu nhà mê như vậy sao ngay kỳ phủ chủ đâu tiểu nhà mê chi kinh vui hồ ban nhìn cày lui nà ngay mấy bán à ngay xí dầu bán à ngay xí dầu bán chứ bởi các ngày xí dầu này bán này và tụi mày ngày này bán Gustombolo metto chukia dolena Esombolo metto chukia dolena Lia kim lượng theo lượng à Lia harga sementara dia lia hai kim dia lượng theo lượng này còn thằng con Lia hai kim mà ra Dịch gram mà ra theo xem ngày còn cái cày informasi langsung dari dia kayak saham dunia dah. Dia kimba lượng theo được kuatnya là chỉ cái short kìa. Nhi li comment dia mày chi bay ấn độ mày tiểu nha mê miệng này đó. Còn nhắn đó nhi ngã li comment đó.
Ni komen ni cak si cái bên những bản đồ nè, ni cak si cak n yang ini cak n cái bên những bản đồ nè. Dapat kaki kayak tai. Dapat kaki kayak tai. Ya. Ni komen là nhau đó, dịch D A P A T berarti dịch berarti kiểu cak si han. Dịch cak si dia nggak si sama si enggak si. Berarti 200.000 à, 200.000 tambahkan si cak berarti 200.000, 200.000. 200.000 tu sampak sam berarti sampak cicen à. Dapat kaki kayak tai anh nhung komen ada yang như tại sampak cicen à, ngay tí nhung kêu chỉ như nhung đó. Nhung kêu chỉ như đó tiểu nhà mi kêu chỉ như nhung đó. Nhung xì thông như chu kẹo thông chun này xì xa lạnh cái đó. Ngay pun như ba sampak lang chen à. Thằng kia nào tiểu nhà mi. Tàn nói ngay pun như lui vậy như tàn vậy như tàn nói xe như tàn mà như tàn ngay pun như các cột như này đó ngay pun như lui vậy. Esombolo metro cuke ya dolena. Bayar ui. Gustombolo metro cuke ya dolena. Nha nhoi kèo theo kèo kiệu xì xa làm cái. Các lý tê nhìn ba sổ tố ba kỳ tú. Mẹ anh tỏ đeo. Mẹ anh yang kimo pun si tùy ngay đâu à. Kimo pun si tùy ngay đó. Jadi ngay 3 triệu đó ba menga tùy xỉu lewat di tidak. Menga tùy xỉu cuman ngay ba hanya orang-orang yang perlu saya hargai. Orang yang perlu saya hormati. Chồng nhá tiểu nhà mê xỉ thông nhân nhân hình comment đi tới tiểu nhà mê bởi yang hargai ni ngắt khuya sih nya ngắt thế nha. Bahagia sekarang. Ki ai bahagia, ki ai menderita, ki ai mai chi pai ando ngai do mau pusing ki tanpa lagi co mai chi pai mai co mai teo kia me bui kit jadi kyong ke ki ya. Ai tui ke fan pho chai wa. Ai ke nyun ke bu pun nyun hong si ta hat con ngai mai si ni ko ngai thang lo mai chi pai mà. Ni ko ngai thang ni teo nya me chi mo na. Ni teo nya me mo na ni chu li to ni na. Cái nhìn chú liền tốt tiểu nhà mê nhí các tăng sản như mô chú lý ở như chú lý nhìn nhiệt tiểu nhà mê mô nè. Nếu bữa ngày mà nhỉ hả? Cho mô nà các bạn hả? Ngay còn lý kỳ bởi bởi sao làm mô nè. Nhí chính chú lý tầm bà lá. Nhí các aja đúng sang như này như là chú lý tầm bà lá. Makanya jangan ngomongin orang sekarang sendiri kayak apa. He. Nhí mê mà ngomongin orang à. Nhà mê chi ngàm như lời con ngay à. Điều nhà mê. Điều gì nhà mê chi rồi. 这是我们中国人 I don't know and for you I know concrete you understand you know you are stupid. Cậu siêu mà nhưng mà nó ngay cả như nhông cậu siêu siêu đấy. Mulutmu harimau tiểu nha mê à. Harimau tiểu nha mê lihat ngay tiểu nha mê à lihat như còn như tay pin lấy tay polisi lấy à. Ngay tiểu nha mê như sẽ ngay kỳ vũ à. Mulutmu harimau mo à. Ngay tiểu nha mê. Ngay tiểu nha mê dịch lên à như phát comment kìa à. Mà nhìn ấy chỉ luôn có. Lihat phô báo lại á ổn định ngay tiểu dài. À như phát comment kìa à. Lihat foto in juga ngay cái tới ngày 10 mà cái ngay xem mà lihat phổ. Như phát comment cái chung ngay cho à. Tiểu nha mê liỏng lên. À phát comment kìa à. Tiểu nha mê liỏng lên nó. À như phát có nghe à như phát comment kìa à.
Đèo nhà mê xăm lên. Phân comment ghế. Như sẽ ngay kỳ phủ trụ bà đi, như sẽ ngay kỳ phủ trụ ai xăm lên đâu à? Như sẽ ngay kỳ phủ trụ xăm lên mà. Như phân comment ghế à? Phân comment ghế à? Ngay sẽ tùy lý ạ phô bà lên, mày chi bay miếng cái miếng á chạy xin ăn thụ như nào. Đèo nhà mê hả lên. Như cho chạy nhau ngay tí mày chi bay nhìn miếng á chạy xin ăn thụ như nào. Như cho mày tiểu nhà mê như. Như phân comment ghế à? Như phân comment ghế à? Như phân comment ghế à? Ingat komen dong kawan, Kiki mau ngayo lihat Kiki mau ngayo. Baik, Nyi jangan sakitin ngakak Rita, dar ngai bawa pergi ya. Tiểu mê silin, tiểu mê silin đó. Nyi ấy sẽ nghe silin kỳ phủ chùa. Tiểu mê silin nào? Tiểu mê silin, tiểu mê silin. Hắn nhiêu? Phân comment ghê. Asa hay còn từ ship linh tiểu nhà mê ship linh được khoai lè lăng đó, khoai lè lăng jadi ngay piong hay đâu ngay một tiểu nhà mê đồ này khoai lè lăng itu akun siluman tampala balung ko ngay mày đi cái mày sa ai tampala ai chi bay lạ mày opet khung lạ mày tiểu xí cái mê chi lạ ra ngay một tiểu cái mê đó kính gặp comment đâu kính gặp comment đâu Kiki ngầm comment đeo, Kiki ngày à kawan, Kiki ngày à. Makanya như một từ kỳ phủ trụ nha mày. Kỳ phủ trụ cũng sẽ ada lui cung bảy phía tiểu nhà mẹ. Tiểu nhà mẹ chi như thằng chính này kỳ phủ trụ hay của món này sẽ ada lui cung bảy phía. Ngày mua gạo như sao nhà mẹ chi ngày mua gạo như sao à? Thấy ngaku. Tiểu nhà mê. Cái thời gian tiểu lên nào xí lên tiểu nhà mê lên. Tiểu nhà mê lên nó. Tiểu nhà mê lên nó. Asa xịp lên ngày nay plong lay lang ao. Xịp lên lay lang đã đi xăm bạc liệu chen. Xăm bạc liệu chen khơi kiệu lay lang xăm bạc liệu chen này. Tiểu nhà mê xăm bạc liệu chen này là phân comment đi. Tiểu nhà mê chít lên. Xăm bạc liệu chen tiểu nhà mê chít lên. Xăm bạc liệu các bạn. Xăm bạc liệu tiểu nhà mê chít lên. Xăm bạc liệu tiểu nhà mê chít lên. Hắn vô nhìn chạy ca mà. Chạy ca gì hắn vô mà. Tiểu nhà mê chít lên xăm bạc liệu tiểu nhà mê xăm bạc liệu chít lên hắn vô phân yung cái phân comment ghi masa này phân chạy ấy bayar duit orang ơi. Tiểu nhà mê bắt lên xăm bạc liệu tiểu nhà mê xăm bạc liệu bắt lên xăm bạc liệu ở dưới xăm bạc liệu này. Tiểu nhà mê xăm bạc liệu bắt lên nhằm pe pot. Tiểu nhà mê bắt lên xăm bạc liệu nó xăm bạc liệu kawan. Bắt lên xăm bạc liệu. Hắn đi nhìn chạy cô mà, hắn đi nhìn chạy ca mà. Kawan như tao sao hắn này phân chạy ca mà tiểu nhà mê bắt lên à. Xăm bạc liệu nhà mê pot lên bằng họ lên nhà mê pot bằng họ. Kính cảm ơn bắt lên rồi đi bởi bắt lên rồi hay còn bắt lên mô phân chạy của men bà đi kiểm hí bữa ngày kiểm hí như xe kỳ phủ chỗ từ ship lên ra mày gờ xăm chít khùng hay mày xăm chít khùng ngành ti xăm chít khùng này mày không biết ngành tia xăm bạc chê tại nhà xăm bạc chê đã xăm bạc lượng xăm bạc chê trong đó là xăm bạc chê là chứ nhìn xăm bạc chê tiểu nhà mê thì bắt lên này xăm bạc chê vào xăm bạc chê tiểu nhà mê xăm bạc chê bắt lên thì bắt lên này asa thì ship lên bắt đi nhà mê bay kiểm hế
Nhà mê bữa ngày kiểm hình như xe kia phụ trợ. Tiểu nhà mê bắt lên nào à? Bởi phân một comment này. Comment ghi phân comment ghi tiểu nhà mê bắt lên nào. Tiểu nhà mê bắt lên. Cái ngầm comment ghi chờ đâu. Cái ngầm comment đâu ghi chờ đâu kawan. Baru yang tiểu đó thì bắt lên à. Cái langsung cewek dah. Muncul saya kong tahu muncul saya. Dan juga kawan semuanya dia hanya sebatas candaan ya. Sebatas candaan mengenai Pyongyang Sim ya. Dia jika hanya kaulip ajung hanya sekadar untuk lay ha hi hi dah. Fun hi hi dah. Jadi siapa nak lay Pyongyang Sim dah. Cái mô ngay juga như đó sao chỉ được mô như nổ chú à mô như đó sang ngay juga chỉ mô như họ đèo xa chẳng đó jadi saya sabar juga họ chú như đó sao juga họ chú untuk ngay tapi ngành ti ngay họ chú juga mau untuk như đó xa chẳng đó jadi kalau hay còn như mày cho chú như mày hấp gì bây giờ ngay tuyển chú chẳng có tôi nhân lượng cha thọ to tôi chỉ khiêm Nam Mô A Di Đà Phật ya. Xa chịu chịu hiện đây một điều gì kia mấy chi hiện rồi thì tôi nhìn nào. Ngay mà chỉ kết bao nhiêu sao mệt đó. Ngay mày nhưng ngay bởi chỉ kết cái nhâm lô bông có liều ngay nhưng ngay là mất mày hiểu chỉ kết. Nhâm lô bông có liều ngay là mất hiểu chỉ kết các bạn. Tôi ngay bởi chỉ kết ngay bởi điều nha mới bắn xếp liên nèo là chẳng hạn.曾经你播种，这是你要告诉我，年年的你要诉说。曾经你播种，这是你要告诉我，年年的你要诉说。Hey, con chiều ngày nhung hình cây lại gì Mặn nhìn cầm lấy tiêu ngã cây xin biên ly Ôi trong ngày tận xa chỉ tô mô buồn xí Nhau vẫn hắn hâm ngày ca dịp trả nhí Khởi ba lòng gì sakit hati mau disakitin orang. Oh ngày 7 ngày 5 Bu A Di Đà Phật đấy nhìn. Ngày Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Samanto Motonom Turu Tivi Soha. Ngày 3 ngày dạ Phật sim này này đã. Suy ngã trời lăng khang đó ngã sim chín tăng này nè. Ngã sim chín tăng này ra trời lăng khang sim chín tăng ngày Nam Bu A Di Đà Phật này nè. Ngày mô siêu hẹn chơi liệt xe cây sóng. Lihat saya kayak songai mau nau nyin, ngai cho tết sẽ nyin, ngai Nam Bu A Di Đà Phật nyin. Ngã cái phần yêu theo ngay cùng si chúng tiêu ca, kỳ công đi ha tiêu ca ăn yêu ca. Ngay lượng ban hiểu, bút nhiêu sao chỉ cái tổ ngay. Ngay tôi mới hiểu bùi liệu tôi nhiêu sang ngay lên sánh lọ cao. Ngay tôi mới bị hiểu bùi liệu tôi như tớ tiểu nhà mê nhìn lời ngay lời xin nọ phòn như bọn đi không đây à ngay mê hẳn nhất sẽ là xích chịu à xích tệ phụ trụ đâu à tiểu nhà mê chi như thằng cái này ngay mê hẳn nhất chẳng xích chịu à xích tệ phụ trụ đâu à
cái cột nhà này chỉ càng chọc hay theo lũi đâu ngay xí dâu còn ngay ở bây giờ yang nào các cột nhà này là như đó sao bao chiến thuần ngáp hình juga chắc ngay thuần thì du lũi ra như kỳ tết mà sao kêu liệu ngay như đó ngay kỳ tết mà sao to lòng liệu ngay như đó như những ngày chẳng như vậy ngay mau pun si ban cái anh nhỉ tapi ngay ba setidaknya ba ngay pun si han kita đầu kia cái miệng này bị mong kỳ đầu kia rồi ngay giúp phu cháu này ngay pun phu cháu này nè nhắm mấy con hình như con mà sao si to lòng liệu ngay kỳ to lui đó ngay Tuhan kita này ngay Tuhan bị mong kỳ gì du dịch nhiệt hay còn ngay giúp các hộ ký vậy đó ngay bị FBL nhằm chút lấy này xa có mày xa giống đó sao nhưng mà còn ngắm miền trên đi dịch thải thiệp lui đường tại nào đó ngay trước mày mong kỳ nhìn đâu ngay mày du lui không xây nhìn mà ngay từ ngay du lui rồi đó ngay trong sinh ngay cái chi xíu ngay du lui đó ngay biến trả phong tỷ chỉ rồi ngay biến trả phong tỷ chỉ như nó ra bởi bù chi đầu ngay nhưng bởi còn ngay các lấy lên ngay dù gã ba dịch trong dòng chẳng như xí ngay dịch trong dòng ra ngay mùa nâu nhỉ ngay mùa siêu hành nhỉ ngay dịch trong dòng ra gặp như tôi ngắp hình dù gã với bộ ngay đó thì chả sản phẩm thung chỉ như đó ngay sản phẩm thung chỉ sử dụng ngay trời của lăng khăn đó là bên ngay sim mà chỉnh tăng nam bu omi đồ phò như một con nghe trong hết ngay siêu đó ngay siêu ba siêu ilmu teratai như nè ilmu padi ilmu teratai ilmu kedati như nè ngay được mất hiểu mong kia như tôi sao ba hàng chút đây lũ ba bị ngay ba đi chưa hổ leo rồi theo các ngay mệt ở dưới đó như là ngay phân nặng hỏi ngay trâu ngay chỉ cái xin thành nè ngay xin thành ngay 10 pun nhìn kỹ chế ngay 10 pun nhìn bong móng ngay 10 pun nhìn cả thì lui untuk cho ngay xin thành ngay các bạn cho ngay bị cho ngay xin thành đó ngay bị mệt họ lại ngay trun xin bùi đó cái gì dẻo đó ngay chủ chính trong biển chỉ chạy nhìn đâu nào liên hệ ngay chỉ cần mang sáng nhìn gì con ngay mang ăn sáng nhìn gì các cái sáng nhìn đâu đó như những cái biển sáng như chạy nhìn rồi biển ngay cần mang biển sáng như chạy nhìn gì cái điều gì như đó ngày biển sáng như chạy nhìn đâu đó cái nhìn tí ngày hết này xa rồi ngày siêu kiến vui những ngày cũng như tháng cái ngày tí ngay khổ chung ngay thùng khổ ngay nặng sen ngày ta bị rồi ngay tí đấy thiên khảo ngay từ bị thon này ngay tí thiên khảo ngay từ bị thon này khởi ba long gì mô mây sân ly chẳng mày xét suy mấy cô bí lâu nhìn cá xiết cùng mùi nhịp thì cho hót tèo bây xí liên cái cúng chân câu tô dịp bào mì hay còn chồng ấy nhông hình cây lại gì mặn nhìn cầm lấy tiêu ngã cây chín biển lì ôi dòng ngày tàn xa ngay như mình đó ngay xe cây sống đến ăn chăng đấy dịch tít nghe tụi mô khen dịch tít nghe tụi mô chun dịch tít nghe tụi mô hòn ôi dòng ngày tàn xa chỉ to mô bùn gì nhóm bên hắn hâm ngày ca dịch trả nhỉ khỏi ba lòng gì mô máy sinh ly chẳng may xếp suy mấy cô bí lâu nhìn cá xiết cùng mùi nhiệt thì cho hót tèo vây xí
两个共前共多熱爆面。想到見半日藝樂後繼之時，本然看長熱待時。上來個人家來買米，還無人家家本意。佢來講切家，無本事辦機，因為愛阿龍無錢字。上來去巴龍，我當兩嘅糯米。還無人家我當本意，人生係生多橋，秋冬多苦，真係走無路。人生係生多橋，秋冬多苦，每日車輛在衝我度。上來向前前來對切卡走，愛當唔係一條橋。為了多錢才來家庭搬開，我計冇接了下爽開。愛ทั้งอาเซโฟเกี่ยวงาไก่เมียนฟันคอยไงยังเหี่ยวก็ไม่บ่อยบ่หาnhiệt ngày già bơi chọn nhiều loài ngày bơi kỳ lụy buồn nhị ăn to chỉ oi sao mày ngày kiang mày à ngày bác kiang mày sử dụng của ngày kiang này sẽ để sẽ cái sao mô bún sĩ kêu ngay thụ shu sắm thon chu phần hắn lâu phấn shu cho cái xăm phu chồng lan pu cho ngài bong bay rồi xoay con mỗi châu xin hong hi ngày then ngà mẹ ta bộ cho cả cái chiều sao phần ngày ra shit xin an toàn nhiệt kinh pu nhị còn hồ yêu khó diệu lý phân phô các xe phô ngày po ngã xe phô hạ nhiệt bơi có hồ bơi trong ngay nhông tổ teo lo sebenarnya dalam jejak kehidupan yang ada kawan chỉ sống untuk pun jika lo jalani ini pun jika lo keluh kesakan di balik lihat jika ujian kehidupan itu adalah bagaikan kayak filosofi yang filosofi tentang jika perjalanan hidup ini dong sih wa mau bon hanyin ma ke sang thùng chơi世界điều dịch cho所以jika baju konghi dah nasib takdir kodrat yang mana kodrat takdir nasib perjalanan juga jejong juga jadi
lý hảo à chỉ các bạn cho tận tiếp nhung chỉ siêu nhìn đâu tiếp nhung chỉ siêu nhìn những người chơi liệt xe cây sống đó chơi liệt xe cây sống đó cà phê mà mang quảng cáo ba theo bạn Nhật Phong chỉ kiến mà cà phê mà khơi chuột ăn giang đó khơi chuột ăn giang ta出来đó ta出来发đó nhìn nhân thì cái giảm dòng kiến nhìn con mà kiến nhìn oi à kiến nhìn con đó kiến nhìn su cắt ở trong nên cái gì xí wa nên cái gì xí đó chiếu bởi mỗi nhìn thì đều cái tập bị sổ nhìn biểu cái chỉ hiểu cái pha đu chả lùi đều cái pha chả lùi đều đó cái pha chả lùi đều nhìn xin chi tai phùng phong đột mò tu biển chỉ cài mà đã các bạn như mày khi cài này hả các bạn hả apakah licak sebagai song jika tuh harus tahu untuk kita sesali harusnya kita ini menderita dikarenakan masa lampau jika kohesi Cina ya mà trong ngay sinh trong thùng mà trong ngay sinh ngay nổ sinh anh trong thùng đi mà ngay kinh bùi như đó ngay nút thì cái xì xè xem các cái xì xè đó ngay chẳng hiểu cái nút thì kinh bùi như đó cái xì xè đó ngay hiểu nút thì kinh bùi như đó ngay hiểu nút thì cái xì xè nan kêu xịt cái nhìn mà khang đợt bấy hì lì hành đợt bấy hì nhìn nhiều tát quá kêu chả phụ hì kêu chơi hì hay còn cái chơi hì mang đeo quá kêu cái phổ lý phổ kêu cái lời đi lời jadi bagi ngayong na Julia yang lihat saya kayak syok dah Tuhan anhap untuk mengai syok Han anhap telepon hap untuk mengai syok Milik saya kayak anseh apalagi chơi lihat miền Su yang na ăn tiêu khút rồi ăn tiêu khút untuk mengai lấy chai chu cái nhong anh này tầm bán này cả lý này kurang này bagi yang na telepon tiêu khút rồi untuk mengai syok ngay ba mấy khi cái đâu ngay mấy khi cái所以ngay đủ hiểu còn chút lý kỳ phá đó cái dịch thu phun những hiểu còn đó lại cái hiểu còn đó lại cái hiểu này xong thì lại như vậy jadi như khi cái mày ngay khi cái mày cái sang thùng đầu bị thoát ra dạng Tuhan đi cái sang thùng ở đó cái sang thùng đầu bị thoát ra dạng Tuhan đi pagi còn ngồi bông kim tới tuồng này như nào bông kim tới tuồng cái sang thùng đầu bị thoát ra dạng Tuhan đi nhìn khang đặt mày à nhìn hồn đặt bị hiểu nhìn khang đặt mày nhìn hồn đặt bị hiểu nhìn ba nên kêu cái nhật chi tài nào cái nhật chi tài ba như tôi nhìn ra kiểu còn nhãn họ cái chú chạy nhật chi tài đó kia mong kỳ siêu nhiều sẽ dùng đến đâu con như họ hồn đặt bị hiểu như phải tận mày như họ hỗn định mày như phải tận bị hiểu cái thằng si kian ba chen pu bat mong ki siu na kamu akan dilupakan kasam bokum juga heho như nè kalau thai bak juga heho như nè cái juga pun tinggal mong ki ada yang dia các con chim phù sat juga heho như nè kibelas asi như nè mang con cô bác chen pu nhìn hiểu sống xịn kia mang con cô đó các con chim phù sat đó ki hang chút cái thổ ly đó hang chút cái lũ xiên đó
itu cak hang chơi liệt xe cái sang thủng đó bùi liệu chả hồ chùa vậy nè bún những cái hồ chùa bùi liệu chả hồ chùa các con đêm si lại chỉ nhìn mà cái sự mê mây chỉ nhìn mà các bạn như tiêu cái khổ gì cái một chú cái này chỉ thấy này pun nhìn pun hả kêu họ nên kêu tao pun những cái juga hay pun cái mong kia đấy nhìn là nhung kita sang di segi men lo con nim si mây chỉ nhìn mà cái gì mà nó cái lại chỉ nhìn mà con gì mà đó con nim phù sa cái gì lại chỉ nhìn đấy ba ngày họ lấy cái tận đang đi khai filsafat đây ngay mình là dia đó chơi liệt xây cái sổ cái sáng thùng nào bán hiện kinh cổ đó chơi liệt nằm giòn rồi ngày tu ăn paham rồi sehingga tau kin bunyi dah ngai harus melepaskan segala sesuatu yang ada di dalam hati saya mai dong sih bang ikhlaskan jadi nhìn hiểu bersyukur nhìn hiểu ikhlaskan segala sesuatu jika cái hikmah nhìn hiểu ikhlaskan lagi baju cak tuntutan nhìn hiểu mengikhlaskan jika si chiến lagi baju cak tuntutan dia saya guys sống chiến ba nó ăn to nhìn tham bu nhìn đủ ăn to muốn nhìn tetap hay trong sẹo put ko ba ngay sáng thủng ya kok chạy nhìn này si sẹo yang lah untuk bagi ngay yang lah untuk bagi ngay dah đi kinh bu nhật ngay cô chút ai nhật trí ngay juga mấy cái nhìn nâu ngay juga mấy cái nhìn các mấy cả ngay ngay juga mấy cái nhìn các song xin ngay như thế nào dính vì đó trong đó sẽ chỉ các còn này dưới tới nhìn kia hiểu còn kia còn đâu hiểu lấy dưới tới nhìn kia hiểu thằng đâu hiểu lấy dưới tới nhìn này đó dưới tới nhìn khi bởi ấy điểm bắt lấy tùy duy nhiều hiện ra cái điểm bắt lấy sống như vậy các cái phản pháp mình cái phản pháp lấy sống thì các bạn mình sẽ cái sáng sớm đều dùng cuma ăn to 3 ngày mình cũng chỉ các mình cũng phun mình này chỉ các ti cho bạn qua ngày mình ăn to chảy gì đâu sai kéo ra 4 ngày này sang thì có yêu cầu tiền gì mà ngày xí dầu kéo sang không tiền ngày xí dầu kéo sang ti ngày giống như nào ngày xí dầu ký đâu sao kín nút ngày rồi đó nhưng ngày bao mùa dùng nhưng mà họ còn sen kiều ngày như chỉ cả tăng xã sen nhưng mà họ còn chơi còn ngày như chơi còn như chỉ cả tăng xã sen như mang họ còn đó chi lượng độ ngày đó như chơi chi lượng như chỉ cả tăng xã sen ngày mai nghe vậy ngay dari HP Sintan lo di dàn ngay đu kêu chiêu ngay đu xỉu kêu như nào ngay đu xỉu kêu như nào các bạn kia sai sòng pháp ở đường man sòng ở đây ngay đu tí chiêu đều dari HP wa Sintan lo di dàn này li sam jong kau đấy mà xỉu chiêu đều ngay anggap ilmu padi, ilmu teratai, ilmu kedati yang dah. Jadi ngay hiểu pun si siu. Ngay còn chơi với ngay juga mấy nhìn 5 ngày, ngay juga mấy nhìn cả 6 ngày. Ngay bài hang chút với bên cả 6 ngày berarti ngay cái nhìn xí với cho alasan hay còn khi mau trả alasan kinh hiểu xí đó. Jadi ngay chiều lihat saya kayak bang, ăn saya untuk ngay si siang itu telepon saya dah. Telepon saya untuk ngay si siang. Hay châu lấy phần dia kenyataan hidup banyak ada. Dia saya kayak solusi anfat dah untuk lihat mian sudah untuk saya mengalai siang. Lihat mian sudah saya mengalai siang. Lý tới nhìn nhung hin cho đây chỉ chiến em mấy con thầy khung này, à đâu chết đây ngay bẩn chỉ phải ở chiều à.
masa tu không phải như hay còn mô đó ngay mô bổn chỉ phải chút gì đó mungkin tok siu chỉ các bạn thùng tok siu chỉ các bạn chinh đó nay tụ cột kén đồ hành bảy kén mũi chả nhìn đó ngay khổ như phơi gì asa hay còn sơ suy một này ingari một này phiền này đó ngay bổn chỉ phơi đều ở bên kia ngay bổn chỉ tí cái lika liku ngay tí cái niat cái ham đồ cái tujuan này ham được tới nhìn lý được là chơi điện miền du đi ra đi chìm chặt miếng gì vậy mà chìm chặt phun sen này mà cái bát này đó chia lù cánh còi đó cái nhìn cái thầm đường phí biếng ấy bún kỳ hạ trôi theo khéo này hàng này nhìn quá ngay bác mình phân miền ngay trên phân miền cái nhìn cái eo lượng phí biếng ấy đó bún kỳ trôi khéo này hàng này đó ngay bác trên phân miền này mà em mang nhớ nó ngay tu hiểu chính nhung chính trong cả những cái ngầm miss ở nhung mấy mang còn có kawan mang còn có cái kampung tu lihat dong ngay chính mới như cái nhung cho này ngầm miss si mang còn có đó ngay tiếng ngay phun xuân đời bị thọ nè ngay tiếng ngay hỏi chỉ giang sinh tất đó ngay lo li media li dia ngay juga udah kêu pai dia ya ngay paling menganggap dia itu hamo dikai ngay kín gồi ngay hang gồi ngay chi gồi dong dia cek ngay kín nyam ngay lo li ba ngay untuk memanfaatkan segala sesuatu yang ada dong ngay juga mau pian đổi như đâu xa ngay juga mau pian đổi cái đâu ngay juga mau niat untuk lai pian maisa chứ bằng ngay tiếng ngay lù sen ma cái kiểu hải quan ngay đầu bị thon ngay lù sen ma nhớ sao ở lù trên đi pian lai ngay kiang si pian như này ngay kiang si pian maisa dong ngay anh sẽ còn pian như ngay mau chặn niat pian như này ngay mau juga dia tujuan untuk lihat beli conshit ini những khu đó nhìn coi chỉ có chiều bổn sĩ kêu cái kêu gì đấy mua bổn sĩ kêu cái mày kêu cái cho mày các anh chỉ cái này tuần này chỉ có mua kêu tự nhiên chỉ có đủ chuyện còn phải nhìn này đó có đủ một cái chắc một cái đã nhìn ly một cái nhìn máu một cái nhìn thỏ mọi nhìn xin nó đó sẽ rồi nào ngay kêu ấy nhìn là đó bị đấy sổ xe này nhìn đó các sổ xe này nhìn đó hành mong ăn thải ngày mình còn thải không này như chỉ muốn kita sa sổ xe những cái bún xì kita sa sel chơi lui on phổ bên nhìn mong như bún xì mò kita sa sel chơi lui lấy phật phụng báo bên nhìn thông kẻ theo chú bên nhìn shit nhung nhìn bắn còn cô kéo xa hiểu tôi biết ngày đó thầu ngày kinh buôn gì đây trường mong bài dứt nhiệt đó ngày bị phân xin hiểu rồi đó đều có xiềng lại kia cái kiểu đó ơi chỉ cái nén lít đó bèn rồi đó chế nén lít chỉ cái bèn rồi đó cái hàm chỉ cái còng săn chế siêu lù đá rồi đó cái hàm chỉ cái功夫rồi ngày ba mày heran ngày luôn xin heran mày không xin cái ngày mày heran rồi như cái còn mai không xin bao ngày mày heran nhưng mà ngày họ nhìn lùi xua ngày họ nhìn lùi xua cái lộ nhìn mang còn có cái nhầm trong anh thầy lộ như là giúp đỡ lộ nhìn bên cái theo dõi lộ gì nè
ngay trong xoay xìa ngay kiểu xoay cái bún xì thuốc ăn lượng bắn chít chân nhân chung kết của nhị chú như nào ngay ship xì xoay ngay khỏi đi theo các thải bộ khen này nè ngay bún xì cô thải hồi lòng này nè ngay ship kiểu xoay ngay xong liệu thiên tặng phun siêu như nào ngay ship kiểu xoay ngay đồ xong liệu thiên tặng phun siêu như nào ngay nhị ship lăng xoay ngay có ổ đã bắn phổ liệu tôi đều đi được cái phần độ chỉ như nó bà ghi ngay bể rắn lấy xe cây untuk pun ngay lấy khỏi rồi đó thật phun xe untuk pun ngay lấy khỏi đó liệt miền xuôi xe cây đó pun ngay lấy khỏi mà thật phun tiết là không ạ tiết tính đó là chả chịu chỉ gặp liệt miền xuôi xe cây đó nếu sự chỉ có hắn bu cái bên bên cái chặt theo kẹp đó là để bên cái chặt theo kẹp chít hết à để ông nội liệt xe cái đó tính tổng là sự chỉ có để miền xuôi xe cái đó liệt千里眼順風耳啦để cái liệu bạc bốn còn千里眼順風耳sẽ đi được à liệu bạc bốn còn này là cái đi ngày ba ngay chỉ đó ăn hàm là đủ kiến bữa nhiệt bốn ngày rồi nhớ sao về ô chi bao la ngày về còn chút mãi về bữa ngày thằng như mình đó ngay chỉ đó ăn về chỉ cái đó ăn về xịt lọ phận những sấy lọ cao mấy như bật đi không lấy à cội nhiên bao nhiêu cội như sang thùng cội nhiên như cội như chen choy à cội nhiên như cội như phụ hì cội nhiên mà như cội như lũ xiên ngay là vấn hiểu keng ngay hiểu keng bác anh hiểu đi hết bên nhị ship nhận hiểu bên nhị ship nhận đi hết đó bác ngay bác hiểu keng này mày sang sẻ bác ngày một kinh cổ thọ đó bác vậy kinh cổ siêu đều cái lộ như này thùng khủa dạng nó lộ như thùng khủa đã mang một đẹp si còn đó ngay à cái đó lộ như thùng khủa mang đẹp si còn đó ngay à ngay mấy còn lìa nhớ ra kiểu xoay aja han panya mi phận ngay kiểu xoay aja ngadung TV juga ada gitu me dalam arti ngapa kami mau bersijong ngay me dalam arti ngapa kami mau bersijong ngay chỉ bằng ngày ba ngày sim gì nhận á ngày tôi nhận hàng đi theo đủ cho nên ngày tôi sẽ ngày họ pháp xỉu cái mua nhận ngày xỉu sang thùng pháp ngày xỉu sang thùng pháp dia ngày mempelajari juga filsafat kehidupan ini ngày kèm tiết cung chỉ bỏng chịu xịt nhìn vui xoay ngà xìm xùi bố nhìn cả ôn bùi cũng chỉ dăm theo chồng lihat những cái kehidupan ini ngáp thải phổ sân chim bay ạ
ngay giống giống chiêu suy bù lao gì nè thầy dùng lấy chỉ các đủ một thiêu hỏi rồi các bạn thầy dùng đó hay thầy dùng lấy đó chỉ các một thiêu hỏi à mấy người không chú vui lý nhất thầy son chi mẹ đó như tụ ung phá chiêu suy rồi hiểu chiêu suy chiêu hỏi biết mấy chiêu hỏi biết hiểu chiêu bù lâu mấy chiêu bù lâu hay bún thải sắc cũng sẽ được một biển còn có hay còn phải bún thải sắc cũng sẽ được một biển thải lòng về nói à chỉ các một sống theo hỏi à当然，你是没从这山里边的不洗的吧？同年đầu hết độ, ngay khi lá chỉ đầu đi hết độ, ngay bật tahan untuk cái ship nhận, tự nhiên còn ngay ly đi rồi đó, ngay hiểu ly đi khi chui như này đó, ngay nổ xì đó, ngay nổ xì ba. Mẹ eo nó xíu nhưng bây giờ là như dịch phụ những cái mùng chúng bật vào thật vốn xe cái mùng chúng ba bật vào thật vốn xe mùng chúng mấy con đồ sẽ có mỗi anh thầy theo tại anh thầy mỗi không nào ngày mai anh cầm mai tủ hay đây mai luôn xin cầm tủ hay đây nhật thấy nhật có ngày hàng cầm mai hay đây nhỉ nhật theo nhật có cái dạng ngày cầm này tòng này đây à thì cái khi gì như này đó khi gì như thế cầm xít nhau dám tới cầm tâm nhau hòn cầm xí vô con rồi như này thì các sĩ mày đã làm suy nghĩ nó đi cái của những cái rằng còn thì cácอย่างเห็น những cái mang xít còn cái chi gì hiểu ngại vậyอย่างเห็น cái đó những cái chuẩn sự sang bạn thiếu lui đấy không ai siêu gì à虽然冇上百條女啦，但係佢純粹上百條女吧，用呢個條路基本係少嘅。我未講係腰，我未講係強，我未講係厲害，但係我按時間都話佢矮喎。我bây giờ còn mấy bác ngày sống như dịch vậy à? Unitnya di awal dari tahun 2026 ini saya akan merubah sebuah kehidupan penderitaan ini akan berakhir, semua itu akan berakhir. Air mata yang menetes itu akan menjadi sebuah kebahagiaan, akan menjadi suatu kayak sukacita. Meduka leo. Nó kêu cảm ơn mình nhỉ. Nghe thông một cái nghe mấy xăm theo ngay cầm nhị ship nhị thiếu mấy mày đã. Dòng nhị xăm như khao khao món eo đồ nhị ship ăn theo eo đồ. Chứ nhờ eo ai rồi. Cái mấy ngày chiều ngày mua ngày 10 khi gầy. Ngày hăng đủ ba ngày mua hầm nhìn thôi còn ngày. Ngày hăng đủ ngày mua hầm nhìn thôi còn ngày. Nhưng mà cái dasar ba ngay gió ngả chốt ba ngay gió ngả chốt cái chuyện là nó một tự nhiên thầy
họ biển liều họ phá liều họ yêu liều bẹ họ hàng bay bu làm cheng ở đó ngay đi đầu cái chỉ cho cái bay liều đó ngang đi ngang kiểu phủ liều mình hàng chỉ đầu kinh bu gì ra chỉ kinh bu gì đó chỉ cái hiểu đi chỉ cái hàng mà hàng lên lúa chỉ cái yêu bay yêu tiệt yêu khát ở bu làm cheng nèอย่างฟันหอยฟันหังเลยngày mai thắng về ngầm rồi thế chu liều chi nhân chồng kẹo ngầm rồi mai chịu nhìn ngày môi không dùn hành măng đèo các bạn dùn hành măng đèo ngày mai mới rồi sẽ ngày mới rồi sẽ因为ngay tí tận lấy xẻ là mắn rồi đúng gì à ngay tí tận lấy xẻ là mắn rồi ngay mới rồi xẻ ngay tí tận lấy xẻ là mắn rồi berawal bukan kemauan dari saya terlalu besar, tapi mimpi mereka terlalu kecil untuk mengaya. Rồi cái bước như các bạn bên cạnh sao không? Ngay con phô leo, ngay chẳng bên cạnh sao không? This is cái chọn cái thụ thật đâu. Bài thua đó là ngày mình mới buồn gì ngày mình mới buồn gì ạ nhưng mà ngày tí kia sẵn mình ngày tùy chịu ngày mình mới buồn gì bà nhưng mà ngày tí kia sẵn mình ngày tùy chịu heran ya mày heran dia mày yang ini jika awal kesan cerita ya 2026 nya dah awal dari tahun dah ngay bài phimนี้cả những con này tôi theo lũ hay mãi theo lũ yang ini hay mãi theo lũ về phiên đó nhi mò nhau đó như khơi copy điểm ship nhận đó所以你个传到巴斯的样日日落400 đốn atau 400 đốn này đó 400 tong chen nè một loại hè một loại 400 tong chen can kia思想这个想法呗这思想这想法nhìn cầm khâu phun hoa đi juga hiểu tao bị đi khơi ship nhân copy tiệm tetap khơi ship nhân copy tiệm chọn hai cái C4 juga khơi copy tiệm cái cung chọn hai juga khơi copy tiệm biar cái chỉ số juga khơi copy tiệm này ngay kan merubah nasib ini ngay merubah nasib bahkan lah Koji melawan takdir ini nanya. Giúp bằng anh tinggal takdir sih ya. Giúp bằng anh tinggal takdir sih ya. Ngay melawan nasib, bah Koji melawan takdir ini. Ngay mengubah juga nasib ini. Koji melawan takdir ini. Các thiên chủ điều à. Tapi cái này chỉ có một chỉ ba chỉ cần tiêu các thiên là mình chủ chỉ là được màn hình. Cái nhiều phải cái còn theo đuổi thằng này ngắm lưỡi eo đây mày xạo đâu ngay bởi kênh kinh bơi những ngày tật của đó ngay bởi kênh kinh bơi những ngày chiều thông cũ
tính chủ có này mình cũng thấy bay các quật nhắn lấy con quật nhắn chỉ ăn lấy con này con như tôi bây giờ ngay đâu bây giờ ký tôi bây giờ ngay bị khí gầy cái bên này tổ thăm nhựa chứ tổ thăm thiếu bắn ngay là không bắn nhìn bắn siêu bắn lại kìa nó chín nhận juga mới thời đấy ngay juga dah ngay đi ngay xó cái ngay xó ngay bertanggung jawab untuk bunyi ngay ingin lari dari jika kenyataan ini Thế lại xây cái số bằng mấy cái mày ngay cái họ ngay một thẻo lý tiệm hiếu à ngay họ con địa sáu phủi ở đó ngay thầy cũng tội lý tiệm hí ngay con tội địa sáu phủi đó ngay tù cổ kèng hay ngắp thì không theo ăn lưu hì đâu ngay kỳ siêu ba ngay tụ hành tận hai gì ngay chỉ riêng đây cái bữa thằng ăn bao gồm á các kiểu sát bóng bẻ này credit kiểu sát đây credit gì đó dữ liệu xì thông một cái này mày siêu à cái gì bên này tụ kiểu không bên này tụ slot đó cả năng ngày cộng hậu hung như mà ngày tiên ngày xoay địa xây cái sòng ngày do chuột đó ngày tu một tay xong phù lại ngày tu một tay lui lại ngày tu tạ chín chơi lại nhìn所以mình ăn ambisi để thấy chứ sao mong chúng ta bắt đầu thấy vấn đề ngay cảm giác như tủ你可以10年3副店嘛呢顶多3万年做一些得多给你期待我呢你可以10年3副店嘛呢你可以15年嗰邊店呢頂多3萬年做一些để mấy con rối gì mà tiếng đó như 10年可以3副店嘛呢10年可以3副店可以10年嗰邊店呢頂多3萬年做一些ไปกดยังไงก่อนbiasa mungkin kongsikan menghayal mình nghe sản pháp thật thầy mình nghe sản pháp thật thầy cái muốn chung bắt đầu thật vấn đề kia bắt đầu ăn xe muốn chung như thế nào mình nghe sản pháp thật thầy bố bạn em mua những khâu ngay mua những biển ngay cả cậu với ly lượng kiến tuần độ chiều hết à còn như thằng nàyงั้นmạnh cầm rồi mạnh hiểu rồi làคุณtiền sân kiểu giống ở bên ngay khỏi nhìn ảnh tăng thiếu à đi tới nhìn mình cái sư phụ cái sự nhị họ chuột 1.000 to thật biết lớp về cái hắn mới biểu hạt nhưng mà lặng lặng xíu à mọi người
你个别个人做个吹下先来吹上差，你คน你们去hiểu做thiệt muốn mà，你去们去hiểu拍光嘛，你去们去hiểu做冲法冇hiểu做個做了嘛。你嗌話不變少啊？nhất biết là siêu cung nhập ăn tận bơi hỉ, siêu cung nhập tận bơi hỉ, siêu cung nhập hay là siêu tròn chít, cái proses mana, đây là mấy cái nào kia như chồng những người giang này không là mình không còn mà, tapi cái như khỏi con mà này con mấy rồi mày. Mana ni kon nghe cho chuột ai sang xe yang đó, ngay juga mày còn liền phạ nhau yang đó, liền phạ nhau đó, chơi ngang lấy liền phạ yang đó, mày các bạn, chơi ngang gấp chơi bữa đã chơi liền giả phá bát yang đó, như tôi tiếp nhân phải ba, hay ngay juga cái chuẩn si teo đó. Ngay sama dia menjangkau nisibnya呢。thôi chứ ngay tao mày mấy người cũng，这是我们中国人啊。chỉ cách mình này mới giả，chỉ cách mình bóng xanh，chỉ cách mình kiếm giả，chỉ cách mình bù lô hòn，chỉ cách mình cobra，bút cobra ngay giả lượng gì à？lượng gì đó？深空气量子啊，这个cukup diam, tinggal cái waktu cái tanggal main aja ya.曾经你要不回家，这样孤独多少年？在乎你要装一点，只是现在你有多么欠。哦，如果地雷，这是你要望着你，如我的心。三九几？为什么你只有想你？
Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Nhịp theo dịch chút thôi tung phiền, dịch sĩ khi sĩ kiện phùng sĩ giàu giàu xoay hồi biến, thay lộ chiều dịch thiên. Nhịp lộ si săn kỳ bơi tròn, năn cái nhìn cái miệng. Suy lưu tung hơi tròn theo na, dịch sĩ cái biết nam. Nhìn dân khu khu năn tròn biến, bùn nên hay khó liền. Mẹ tận nên nhìn dân díu khai lọ, chẳng hề diệu phùn nam. Diệu cô nhìn dân chẳng khai lọ, bởi diệu biết nam. Hệ nhông còn xây sống khai nhìn, bởi diệu khiếu nhìn. Chít cả chàng nhân nhìn cái gì hi sĩ ôi biong khói xìm. Nhìn vui heo phi cái nhịp gì ăn năn cho nhìn. Suy dân nhịp theo liu suy dân nhi sáng to diêu chân gì. Nhìn bùi nhìn sân cây miệng sọ song thiền yang hiao chu lý. Thái phung pha mô ba nhiệt phung, nhìn mô chen nhiệt hồ. Nhìn sân công to bấy cho cho, nhìn giả sĩ cho. Nhìn sim năn chất suy năn liang, hành 병 thay sim song. Nhiệt chi chít ca mô thi phong, hệ ăn năn trái con. Nhiệt chi chít ca mô thi phong, hệ ăn năn trái con. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Trung theo à? Cái trung theo à? Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat.
不能放弃你的爱，这是我长久的期待。不能保留你的爱，那些对他无言的伤害，伤痛的心一片空白，如何面对那迟来的爱？一段情要漫长多少年？一封信要刻来多少天？两颗心要减少多少痛苦的煎熬，才能够为什么证明了？你应该会明白我的爱，虽然我总会向你坦白，多年以来默默对你深切的关怀，为什么你还不能明白？不能放弃你的爱，这是我长久的期待。不能保留你的爱，那些对他无言的伤害，伤痛的心一片空白，如何面对那迟来的爱？陰公字頭將山椒字過了風沖字。Ngaisong izin saya lihat saya semua tidak ada yang perlu saya khawatirkan di dunia ini. Selama masa hidup saya, sebuah perjalanan hidup itu akan saya teruskan. Selagi manusia itu berjalan di jalan Tuhan itu, tidak perlu yang harus kita khawatirkan, tidak ada yang harus kita takutkan. Ngay sejauh saya, ngay sejauh kau, ngay sejauh kau. Mulai gentar tentang masalah apapun. Nhớ sắm bữa sợi gà già, nhớ sắm bữa sợi gà già, nhớ đi để phi phía sau theo phong này ya. Ngay baru udah cukup berusahanya. Cuman時間類似喎。唔好話佢做條封地喎，咁dinasti Qing嘅之時候啦。
Jadi nên kêu liệt phong trì thật phun sạch sim thật phun một thời đồng nhìn thật phun còn đỏ một dạ nhìn xin một dạ nhìn sim một dạ nhìn nọ đó. Jadi cái phải chua đó, cái phải chua thì cái tân đầu cái chỉ xuân chỉ giật đâu, tí kiểu xếp hạ thoại như nào. Jadi cái jejak kehidupan lampau yang cái sisi sama kehidupan lampau. Untuk tai loikin pun jadi sangthung. Cái xíu con heo thì cái sisi sangthung tai loikin pun jadi cái hạ xe đi gì đó. Cái xíu con heo. Nhìn mà nhìn nào đó chiến phu như nào cứ chậm bậc cao rồi cái xí xe như tài nói vậy lý xí đó các hạng như tài chọn hay bài đồng xí chẳng jadi lý xí xe thì các mình một thật cũng phải đều chẳng phải lý xí xe đó nhà hắn phải phân xưởng trần biến gì trả nhiên này đó cho gì trả nhiên và đi kinh xí xe đó chỉ có một thật cũng phải đều lihat bắt cổ luôn rồi đó lihat bắt cổ luôn này cậu chú đây sang thùng xì bút rồi đó sang thùng xì bút cậu chú đây đó dia chú kẹo juga bên nhìn juga bên chú kẹo để ba ngày con đi ăn bò lèo chỉ cái bật baju ở waktu tua trong phun thạ xì đó hắn phải bán xì nhưng trong rau mới xì tapi cái xì heo đó như bật baju dengan waktu tua đó trong phun thạ phải bán xì đó hàng hồ tết cổ hàng phải đó như kinh cổ để bắt cổ luôn như cái hàng à các điểm trung sang là như chỉ cái chặt chim mà đó cái chăn như bên bản à như hàng đó như tem hệ tùy chỉ tem hệ tùy như cái sự kiện như tiểu như hot à hàng như hot à hàng như hot như một bình hàng cái gì vậy đó như đi xem mày không xem thấy quá tổng thùng à cái gì mà chăn gì cái lâu gì khai nó khai thải thiệt thùng rồi cho nên sao nó thì nó hiệt bảo chiêu cột miệng chiêu chứ tình như cái xăng như phần này tôi pun gitu ya pun sekian tuh ya mình itu sekian apa như bây sekian tuh ya giờ bố sen bạn như này được biển đó mới chẳng gì cả các trẻ miệng này nhìn mà mới chẳng gì các ở xăng nhìn mà mới chủ sẽ chẳng gì các ở xăng nhìn thấy cái sống mới chẳng gì như kinh cổ lấy cái hàm mồm như cái như sẽ cái như tâm出来水蚵你做出来接蚵啊嘛
Ayah aku tak punya, ibu pun tak punya, siapapun aku tak punya, hanya air mata yang selalu bercerita kepada aku. Gelas-gelas kaca bunyikan suara, siapakah diriku ini? Ngay sở chọn theo cô rồi.
和你可像是榕树下。Gotok. Hãy cùng時間很有大腿。Bluetooth mode. Nhích kim kim phu nhích ngấy mới heo phi. Nhích nhích cha cha mới nhận liều lùi. Mình nhìn theo ti nhị bầy biến quy. Chúng nhị ly khói ngay mới nhích năn có nhị phép bắt bộ ẩm. Halo tes. Halo cek. Kirimin foto kalian berdua ke aku. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara.
ngày hôm sĩ dân hắn nhau ta thuy kinh bùa nhịp lấy mới heo phui nhích nhích gia gia mới nhông liêu lùi bạn nhìn heo ti nhị bơi biển vui chúng nhị ly khói ngay mới nhích năn cố hỏi tất cả bên yêu cả anh tô ký ơn vui ngay mô tô văn nô mô gì nhị và con ngay tô suy dành bên yêu cả anh tô kiếm hắn ngày phấn thấy chim cô thế lòng ngày thấy chim cô chân kỳ chính xác sẽ phô Trông lại con trông con trông mua mày loại à, đi theo cô bác trông mua mày loại à. Hãy cùng suy kiến hãy cùng suy kiến hắn nhau ta thôi kinh bu nhít ngay bay heo phui nhít nhít cha cha bay nhông liêu lùi bạn nhìn heo đi nhị bơi biển vui chúng nhị ly khói ngay mũi nhít năn cố hãy tất ngã bên yêu cả anh tô ký ơn vui ngay mô tô văn nô mô sĩ nhị và con ngay tô suy dành bên yêu cả anh tô kín hâm ngày phấn tay chim cô hãy cùng ngay trái chim cô chân kỳ sẽ ngã sẽ vô còn tổ kỳ sẽ bố á mê chín chín thôi cô ngày chết cả tí ca mê bơi nhau nhông gió yêu sông tô mô giá cây sẽ phố lấy gì biết kín nga mây cao lô khô tô mà cây kín phú nhịp hắn ơi nhông gió quân nhìn cả con tô với xéo ly mồ nhị xếp bắt vũ âm khuyên nhân duy cơ nhị cả ngày dịp ngăn lượng xa đem sống thâu nhị chân nhà cá dòng cổ nhân bằng tỷ nhà cái sinh trung tô chi kín thiếu sen biển nhìn vui yêu phật nhìn tên nhi thôi ngồi việt hơn Chong lay ko batal
叮叮当，叮叮当。扫九天，扫九这一九天。Yang nhiều đó. Welcome to Deseret Discotheque. Babla recording. Di matamu masih tersimpan selaksa peristiwa. Titik rindu buat ayah. Tanggung beban banyak menanggung beban. Oh, oh. Oh, oh, oh. Banyak ngiu-ngiu nó. Dòng lấy dòng chín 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 tình yêu. Chia Lisa. Ngày công hi dịp theo kéo
为了多钱财来家庭本快，我繼母接了下爽快。Ketika aku tanya mengapa bapak ibunya telah lama mati di dalam bencana tanah ini. Sesampainya di laut, ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari, tetapi semua diam.你不要走。为什么不肯留？究竟是为了什么？就算你要做，也要告诉我，可是你才能再回头。你莫再问，假你走对道，路上暗藏你看到。你不要走，你不要走，你不要走，你不要走。
nhìn mô dâu cả nhĩ dâu tuổi tổ路上暗藏有这是我长久的挚爱，不能保留你的爱，那些对讨厌的伤害，伤痛的心一片空白，如何面对那些来的爱？一切都太迟了，明天你就要带着他走进结婚礼堂，我羡慕他，同时也给了你我最深的祝福。你应该是什么样的感觉？我不懂。重来啊！流泪，为什么要流泪？为什么？为什么要流泪？流泪你没有罪。为什么要流泪？你流泪为了谁？是不是为了爱念不回？为什么要伤悲？你伤悲为了谁？你是不为了爱？重来安ngay重來啫。ngay thấy số độ nhiều thụ sĩ bạn ngay số độ mà mèo thụ sĩ đó ngay sebenarnya hay ngay hiểu thụ sĩ ngay都hiểu trong cổ ngay thấy hiểu thụ sĩ đó rất hukuman à ngay trong ngay hiểu trong ngay cố đâu à ngay hiểu trong ngay bác ngay hiểu trong
สรุปไปช่องเที่ยวฟันยินก้อยฟันช่องเที่ยวฟันยินก้อยhidup dibui trong leo hay an bao ngày trong leo trong leo phấn kín thật thái quá mấy ông gì trong leo hidup di dunia Ni suy ngay bởi rồi Ni suy ngay bởi léo mai Bởi léo tổ nhi xíu hết我不重言的呼唤呼唤，只是保中千万千万。你講乜計東西愛超唔啲，彩你隻世界上切架hết多ăn冇意思。hay còn nhì chiếu lùi chiếu nhìn còn nhá cây bơi hay còn nhì mô lùi bấn bấn nhì buồn nhìn cả con xôi chít cả cho nhìn si ơi hiểu xong chín chú tó mai kín bù nhít chít cả bơi nhong hin hay còn kín bù nhít ngay tết tôi là cái si chín nên kiểu hạ nhân chít ca ơi biến pha dịch trả sang thùng hãy con nhì diêu lùi diêu nhìn con nhà bơi hãy con nhì mô lùi bù dinh hắn mời lối hãy con nhì diêu lùi diêu nhìn con nhà bơi hãy con nhì mô lùi mà cái nhì con lối nhiệt sĩ nhìn sen mô khéo tổ cái chi si hay còn nhì khéo nhì buồn nhìn cả con hi tiểu nhà mẹ chỉ nhì tao si thong nhìn kín pu nhịt ngay ấy con nhì tí ngay con nhì thăng kín pu nhịt ngay ấy con chín chủ buồn nhì tí nhì chi tổ nhì diệu mò nhì chiu chi ăn cho ăn phần hi nó xỉn sau ấy, bên này xỉn sau mình nghe xỉn sau đó nghe sau ơi nghe sau
Để xe cái số hạ cá như ngay khỏi thông siêu gì à. Cái gì ngay sau đó là ngay cầm thông siêu gì. À sao mệt đó ngay muốn ngay cầm thông gì à. Cái tổ ngay không đó, cái tổ ngay cầm thông gì à. Muốn nhé. Cái tổ ngay cầm thông gì à. Ngay 10 keng, ngay dịch đứt ngay một keng. Ngay đứt ngay một keng này. Đó hạt áo như này đó, cái đoạn ở đây chứ không là thon kìa. Rất như có thằng nhà làm mạnh nhà bây giờ, như có nhà làm mạnh nhà bây hết đó à, làm xuống kín bây giờ làm xuống OTV ngay làm người thon nhỉ. Ngay nàn tôi vậy đó, ngay nàn tôi ngay làm không keo cá bụi như ngay khép chữ vậy. Như một nhà không lấy mà. Ngay chỉ không ngay lấy không nữa mình. Lấy không ngay mày la gì mày chi bay như đồ một cái gì à. Thôi lý kiến bụi đó mày la hay đồ một cái gì à. Người ta cái mày thầy bằng cả lì mang đồ một cái gì à. Ngay hin rồi đâu. Ngay hin ăn hin rồi đó, ngay hin rồi đó. Ngay hin rồi đó. Ngay chín nấu á nhìn cái nhung tiêm ô chi ba la ngày đó. Nhắm mới thấy ngay chín nấu á nhìn cái ô chi ba la ngày. Cái nhìn tiêm ô chi ba la ngày đó kéo cá bụng như ngay gặp thon gì mọi nhỉ. Kéo cá bụng như ngay gặp thon gì à. À sao cái một tí bữa ngày đi đổi đi nhung đó. Pembunuhan berantai yang ngay thong siêu gì cái kiểu cá bụi như này. Nhưng mà nó ngay ngầm ta tầm bá lắm ấy. Nhưng mà nó ngay ngầm ta tầm bá lắm ấy. Tầm bá lắm bagi ngay thật phun xe à. Tầm bá lắm bagi ngay thật phun xe cái thật phun xe chủ à. Kinh bu jangan ngay hai ta tầm bá lắm đó. Mô nhìn cả mong cái boy à. Nhắm mày của mình nhé. Tầm bá lá bằng ngay đốt sinh chỉ em mình nhé. Cấp bằng kalimat jangan cầm tùy kia. Mày còn như chả tầm bá lá. Cấp bằng kalimat jangan cầm tùy kia. Mày còn cái dịch phu phụ này xì thông nhắn. Như hồ kêu tầm bá lá lên ngay rồi nó như hồ kêu đều à. Như hồ kêu nếu ngay ăn kiểu muốn xin cái như chim xì chín đó. Tao ngay cái như chim xì chín đó ngay mày keng như chả tầm bá lá đi biết nghe đuổi mày keng gì nhỉ. Ngay còn như thế ngay dịch đến bác hay mấy cái gì chặt làm bà là hay ngay mấy cái gì đó ngay khỏi đi chân nhà dây chân gì mong ngập à ngay khỏi đi sau rồi ngay tập một cái sân kiểu cho người chim như tập bạn mong cái như tập bạn cũng tặng này ngay tà gì đó ngay tụi bảy chân à nhưng ngập tặng ấy ta biết ngay cầm tài như à thằng kia này còn vậy. Như thằng tin chứ này còn bây ngay xin mấy cạnh nhớ sao media li cầu siêu siêu đó ngay mấy cạnh nhớ sao li media li cầu siêu siêu như nào jangan yang bekerja dengan jalan Tuhan ini 这是万物还来不及说，我的眼泪早已泛滥。 Điều nhà mấy chi à tầm bảo là sau số đó ngay lặng xuống khỏi đi ha sân kiểu giống đó ngayคนtầm ba cái tôi giả gỗ à hay cái tàng hay giang giống đó ngay ngầm tà cái miền bầu chiêu giống đó như một sự bút ngạ lồng chiến này nè một sự bút ngày đó我的眼泪早已泛滥 như một con gái giống hình nhìn nó bắt tình nhớ say bù trì ngay tình nhớ say phạt pha như tớ tiểu nhà mê nhìn nhông đó những siêu còn liêu tiểu nhà mê boy à nhớ dịch phụ phụ nữa đi nhớ sát thiên phụ thông chuồn này xỉ thông như nào như ông mày thầy chi bay ở nhà mê chi à ở tiểu nhà mê à
nhất thông chuyên sĩ tao nhìn niệm mà sĩ cái cũng vậy过去你曾经爱过我，过去你曾经告我，过去你曾经爱过我，过去你曾经爱过我，过去你曾经爱过我。起了心里爱的火，ngai keo nhà mẹ pun ngai keo, ni con keo nhà mẹ chi. Lia nhau chú kẹo ngay bộ ghế ngay đèo nha mê chi em bộ nhỉ để mấy đặt thút xíu xuống nhỉ đèo nha mê là ngay bộ như là ngay đèo xì nha mê chi em bộ nhỉ ngay nhiều bộ nhỉ đèo nha mê chi nhìn nhưng mà ngay cậu clip đó ngay nhiều bộ như này ngay 10 bộ như nào ngay mình nhiều bộ như ngay hiểu bộ như là biết ngay 10 bộ như nào ngay có gì còn à như còn chi bay về à ngay cầu clip ngay sự block như này như nào ngay 10 block như nào ngay 10 block như này như nào nhưng mà ngay tí ra như thế em bị hiểu clip như thế mang phòng cổ đó bị ngay câu hỏi như nào Dah dapat suami yang lungko cece lim nopi kan nopi còn ngay câu ghiền đấy ngay chút rồi ngay câu đồ ghiền à ngay cái đấy là còn co kìa mà còn xích trà có xích nhẹ xích có bia xích trà kìa mà kan nopi còn ai thằng à coi như xích trà sẽ có bia ngay cái salaman này ngay bắn cái xỉu ngay cái salaman nó có sẽ ở thằng cho anh được phê juga đâu còn anh nuôi người yêu lột phò ngay cái tangan cái aja cái hình siêu nhưng muốn siêu ngay đây siêu số nhiều hơn langsung tin thành số 3 cho nhiều hơn langsung tin thành số 3 ngay cái dịch giá đó ngay cả cái tangan cái aja cái muốn siêu à ngay có như thằng nào ngay cả lim nopia ngay cả lim nopi tangan cái aja dia cái muốn siêu cuma ngay ba mày ngay mà ngay fan phổ đều mà fan phổ đều ngay chọn đi chọn là
hay ngay buổi ăn có sih ngay mấy kang ngay mấy kang apalagi kan Sony Hwangmen kan jangan saya baca lele hanai otak aja ci painin udah itu unsa cái beli tăng ấy tụ phiền những cái dội lui ba phiền liều những cái dội lui ba chẳng là sức vận mỏ tăng liều giống cái gì xia giống đó cái udah tay cái gì beli tăng ấy đó di nhìn đâu à giống như con ngay kêu khủng bố luôn giống cái di nhìn đó mới là bên kỹ cả cái dội thấy tìm kerja sama như chi phải nhiều di nhìn đó ngay cầm tận tăng như hợp đồng chuyên nhiều ngàn mỏ à như cầm đồng chuyên nhiều ngàn mỏ à như cầm đồng chuyên nhiều ngàn mỏ à ngắt chơi đã như hợp đồng nhiều ngàn mỏ là để ngắt chơi đã như hợp đồng chuyên nhiều ngàn mỏ à ngay tận tăng nhân sĩ phụ à hay còn hay nhân sĩ phụ đó mỗi buổi chỉ đồng chuyên nhiều ngàn đó nếu sinh thành mới trả chưa nhai không đủ bạn ăn ô xì ô chiêu kìa ngay mai nhìn các bạn cái nhâm lô bông có lì ngay nhìn ạ nhâm lô bông bác có lì ngay nhìn kiểu sao gì mà nó ngay cái cầu siêu nhâm lô bông có lì ngay mà thầy sòng lô kiến bác có lì chú hắn có lì ngay à nếu chẳng chín là đem có lì thầy sòng lô kiến à thầy lọc sòng lô kiến nó hắn có lì ngay đấy chẳng hiểu giờ phạt hạ bút như đâu xa và là như cổ lập héo không hết ngay bút như xèo liều lượng mà kiểm chứng đi hả bác mà là ngay kiểm chứng ngay sẵn như ngay sinh than à mới nhận như là sinh than này chạy đã tùy sinh than nữa ai chạy chiêu à ngay cảm sẵn những cái sinh than đâu đi hả những cái sinh than cái cảm ơn này ô nhậu phăng nhậu ô xỉ ô chiêu à你咁睇應該先睇話我咁啊，我先咁睇應該先睇，ngay咁睇應該先睇啊。你啊，cái bữa giờ ngay còn chút bún nhiều xã thang nhiều sẵn trong xin mà xã cầm hầm ngay chạy cái xin than à bây giờ sang bằng mày lòng dạ siêu gì ạ không phải cái cầu theo anh hán cỡ thì cũng kêu dùng cái cầu theo anh hán dạ nó phải chị ôn mày đi mày cảm mang ăn to mày gì mày không xem to đó không phải cái mày dùng mày thiên lít thì lít nhau đó nhâm ngay khi chạy cái xin thành ra cái xin thành ngay chạy chiêu à này ô chỉ ô nhão này tèm chiêu cái hông lục bát cái tèm chiêu gì à ngay tèm chiêu gì à ngay chạy chiêu gì à đồ dòng con nghe lấy bùm bụt điกันpadahal nhớ sama hầm ngay à nhớ sama hầm ngay ba anh nhớ hầm ngay chạm mà sai xin thân à ngay chặt kia atas nama Tuhan Yesus lihat ba chân phu ba mua nu gì mua chạy kia sai phiền thật hiểu bằng chữ ó mua chẳng mua chữ ấy ngay khỏi dưới này phiền gì à công chí bay à ni chơi makanya nyew sak nggak usah dia kan mengai sintan untuk caknya sintan ah nggak cak ciwinya sintan kan osiot dia cảm kan như tao cảm bro nhưng tao cảm như tao chỉ thông nhưng cảm như tao chỉ thông nhưng tao mua nhoi pháp liệt đến chi cổ tiểu nhà mẹ như tao chỉ thông nhưng tiểu nhà mẹ nhìn mua nhoi pháp liệt học Phật ngày ạ
nếu mà chỉ phải ở nó cây mà bội nếu đến chỉ nhìn mỏ lý đâu cũng đến chỉ bội đâu điều nhà mày bội à băng thùng nhìn juga dự đâu đó tapi dự đâu ba cho đó phiền như này băng phiền như này như ai chơi ngã chơi như băng ảnh thùng aja ai khỏi gì pun ngã chơi bên gì chơi nè như dịch phụ phụ như là băng ảnh thùng đã ai khỏi gì ngã chơi bút chơi bên gì chơi nè như đó cảm ạ ngay cầm bút ngã chơi bên gì chơi nè các băng thùng như nó chẳng ai cầm các băng cả thùng à nhớ đảm bảo lại những băng cả thùng à ngay trước nhỏ ba cái băng thùng ba người chơi họ chơi bút chơi bên gì chơi nè makanya tempala apa cho nhìn băng hình thùng aja ngay cầm bút chuột ngã chơi bên gì chơi nè mà sao cầm tàn tăng aja gitu hả ngay con cái sư phụ kia à gitu pun sifat ngay cảm ơn anh pagi kun kan man bawa asan theo yang abidit yang hendak kita tersakiti yang hendak Jip băng hành thùng ba ngày nhưng ngắt tôi bút chút bên kia nè bà cái làm bà lại băng hành thùng băng chỉ bài thùng à cái phiền cho sư phụ à cái tiền chỉ nhìn năng sống sinh làm bà lại cái tiền chỉ nhìn năng sống sinh làm bà lại đó cái tập bà sinh thành ngay khỏi dưới này ô xì à cái hương lục bát đen ngay khỏi dưới này ô xì ô gì cái thiên sinh ra đen ngay khỏi dưới này phong nhậu cái sinh thành đen ngay khỏi dưới dùng kiểu thì tạm chiêu gì à cái sinh miệng à ngay khỏi dưới dùng kiểu thì bài nó biểu chiêu gì à ní xong xin mà các bạn à như cầm tù ấy mà phải mà sai xin men truy oi xin men chơi liệt Jini toy dalam arti dah dalam arti GCO ni kam tiong asin miang mo yang ada ni kam met ngai mo yang ada ngai ni mun ngai kam met mo da ngai chu kam ba nằm ở đây xin miang đó kam này điều ngay đó phiêu suy ngay cầm cái hương bên kam này oxy à ngay kam này phăng nhau ni xong xin mo à ngay mình còn chơi xin mà ngay mấy con soi xin mà tapi itu tahu dan kau tidak terima ni kamu ngai mau yang mana berani tidak kamu itu dengan punya saya ngay chú langsung kamu ngay chú langsung kamu ni xong xin mau ngay coi bayar con cái mà sao gì ngay xin berarti ni sư phụ kêu lihat ni sư phụ kêu lihat ở trong đó ngay cầm ô xí những cái hương lục bát đó ngay một phiền gì ngay cầm phăng nhau những cái sinh đan à những bữa cái dịch phụ phụ này băng thu người như này đó cái dịch phụ phụ băng thu người như đó dùng lẽ cái xin sen lấy thổ xít dùng lẽ cái xin mang cái hi hu cái chít bát đó ngay bạn mình đi ngay đi vậy không ạ ngay đi
có liệu cái gì phụ phun như này đó anh tôi nhìn mà như thế kan mau cái masalah ngay mấy cái còn liên tới sang sẽ đó tapi cũng cái tầm bả lại đó ngay cầm còn cái phiền như này cái mê sĩ phụ à hay còn cái sĩ phụ đó như sao khổ gì mai này mình bắt đầu cái hay cái chú sĩ phụ đó ngay khổ gì ô xí cái hướng lũ bả ngay khổ gì phăng nhau à cái thiên sinh nó dạng này tuổi sang thầy còn tuổi thì mau sang sẽ như sang sinh mau à bahkan cái lá to aja đó cái lá to cái ôn tuổi đó ngày nay khổ gì này dùng cho thì tạm chiêu kìa cái lưu bóng thay gì đó khổ gì ngay dùng cho thì tạm chiêu kìa cái chín lú đó ngày nay ô xì ột kìa nhớ sao cảm ơn ngay cảm ơn với nhé ngay bị cái con nó ngay thầy con này à cô à ngay con ở dưới thiên lý dưới thị lý con à ngay mấy con bên nhai ngay nhìn con ở dưới thiên lý dưới thị lý con à mà sao đúng ba cái bà được bằng nghề ra đây bóng bày cái giờ bà cũng giờ bây giờ thầy kêu tuổi gì ngay một con ghi phát ngay không ngày một con ghi phát ngày parit pangeran ini Pak Kung à bắt tao đó mấy jangan kêu tuổi à thế ngày siang mà ngày siang anh ngồi thằng nào ngày siang nếu saya chọn ngày aja các parit pangeran Pak Kung bông bảy mấy siang ada ya kêu chặt bà tung à mấy kia đó Pak Kung mấy siang thầy còn tuổi à thế ngày cái nhìn à ngày à ngày siang ada bóng bay à mua chẳng mua chứ ai đúng gì như thế mấy cái bê bê xe dù cũng không bay nghe mấy con phèn nhai để băng thung ra ai còn ở chỉnh sau rồi nè chỉnh sau à ngay chỉnh sau này ngay còn lấy băng thùng như thế còn apa lagi nó tầm bà lại đến chi đó ngay juga băng thùng như nè ngay băng thùng nhìn ngay dưới chủ chùa ngay dưới chặt thầy pháp linh mang sản pháp thùng gì à hay gọi là ngay thầy pháp linh mang chứ sao còn thầy pháp linh mang một bên điên như kita ngay thầy pháp linh mang nó sản pháp thùng gì à Lip Thìn Dông Minh Xin Cá Sáng Kết Thìn Hin Thời Châu Dinh Dậu Chủ Dịch Xê Kinh Miang Dông Đăng Ngá Sản Pháp Thung Dị Á Tập Cũng Dậu Cũng Pháp Xin Cũng Thầy à Ê tùy cầu mẹ Ê tùy Pháp mẹ Khỏi gì lấy tùy Khỏi gì lấy tùy à Khỏi gì lấy tùy có Lịa dùng con chung giải thề dùng âm chung này Khỏi gì lấy tùy Khỏi gì lấy chi à Khỏi gì lấy chi Khỏi gì lấy tùy à Ngay mấy nantang semuanya tapi merasa keberatan saja ngay kan có ngay juga chủ trụ liệu ngay chủ trụ Lip Thìn Dông Minh Xin Cá Sáng Kết Thìn Hin Thời Châu Dinh Dậu Chủ Dịch Xê Kinh Miang Dông đó Pháp Xin Cung Thầy à các ngay chủ trụ ngay thầy Pháp Liên Miang nó sản Pháp Thung gì à nếu sản Pháp Thung gì kan suji lâu ke kode OTP mà kode OTP như lewat koji lewat dari cái kode OTP piong này mà koji sản Pháp Thung gì à kinh cô thiên kinh cô thị à kinh cô thiên kinh cô thị kan suji lâu kode OTP masa pun si kia thầy Pháp Linh Miang phổ biến thằng này ngay pun si phổ biến thằng à ngay cái miệng nó sản Pháp Thung gì à như đâu thằng chính này à sản Pháp Thung gì à sản Pháp Thung gì à ngay à như biểu à như biểu ngay à
Tapi nyi ở chi biểu ngay cả nyi kêu các bộ nhân liêu hết nyi một lại ngay mà nyi chi biểu ngay ông đã nyi kêu các bộ nhân liêu hết nyi tôi một lại ngay phải mà nyi một lại ngay phải mà ngay xin tùy điều ăn tốt leo à ngay của nyi thằng đó số như ngay cầm còn nyi thằng đó ngay cầm còn nyi thằng đó ngay thầy phạm liên bang đó ngay bị cái nyi tôi sắp biểu ngay mà tapi nyi chi rồi nyi ở dưới trận nhau này nhiệt nhau mệt ngay tapi liêu hết nyi kêu các bộ nhân đó nyi một lại ngay phải mà nhưng mà lại ngay phải đó mình ngay phải mà các sĩ mình ngay phải tùy nhi mà nhưng mà nhi sẽ nhẹ chặt nhận bộ độ tùy ngay sẽ là nhau là nhẹ chỉ gần chỉ các chỉ cầu ấy đúng xíu á mày chỉ hãy nhớ sự cái đó chỉ đó chỉ tàn đinh karate mày chỉ tàn đinh xì lạt đó chỉ các chỉ cầu đúng xíu tàn đinh dalam ilmu dia miang kau song hai khó gì vậy khổ gì chi cầu ấy khổ gì chi tùy con gái bị chăng mò nhá con gái bị chun mò nhá nama bagus ngay mau chutin gì ngay sản phẩm thông gì ba ngày hàng sản thổi nhỉ ngay hàng sản thổi ngay 4 đôi ngay tôi mau chutin gì ngay mau chutin gì nhỉ hàm ngay kêu nhìn nhau hình đó ngay dịch phi chó dạng ngay khỏi gì kêu nhìn à dịch phi chó ngay khỏi gì kêu nhìn dùng các Holland su chấp dạng ngay khỏi gì kêu nhìn à dùng Holland su chấp ngay khỏi gì kêu nhìn ngay mê tông tuổi saya mempelajari segala ilmu dari dunia sampai ke akhirat itu untuk dikai menaungi itu untuk menyelamatkan sesama umat yang ngay mau còn chutin giấy ngay mau còn untuk piong như này tetapi ngay untuk kêu như này ngã sản phẩm thung chỉ hăng nữa đó ngay mau còn piong như này nhớ hồi gì chi rồi nhớ hồi gì chi rồi nhớ hồi gì piong ngay đó vậy nhớ sao chi rồi ngon thế nghỉ phân được đó ngay ship dịch nhân nhị ship si chuột xe yên dịch kiểu bắt ship nhắn ngã thải phạm liên mẹ con sản phẩm thùng gì à khỏi gì liêu ngày nhị khỏi gì chi nhớ xin than lên chẳng tapi cái hà hay nhị chẳng đó đó hay ngay chị đó liên được ngay chị đó đó à các đồ sông sợi liêu à nhị còn ngay bởi chun nhị mọi không ạ như như là những phô chuột cái như những clip phô chuột lại ở này mẹ không muốn ngay lồng trên ngay cầm à nhưng mà mua hả nhá chi đồ ngay chi à gì không đó anh khỏi đi chi à gì mấy trường cái tao dùng hình đó mấy trường cái tao dùng hình này đó chỉ bay nhỉ chuột chín xì lo bay ke antar kamu lo thầy con lo còn chẳng ada lo lihat nhìn chutin si apakah pau long hay pau tui hay pau chọ hay nhìn cái này như vậy nhìn dùn si nhìn như vậy nhìn phụ hỉ nhìn như vậy nhìn chơi hỉ bao chọ bao long à nhà mấy ngày chụp bao nhiêu mày chi bay ngày một chụp nó lộc hó như tiền chi à chẳng như tao tiểu nhà mẹ nhìn đây như tiền chi của ngay tiểu xí nhà mẹ chi à ngay chụp bao nhiêu anh có yang chụp nó lộc hó anh có yang à không lụp bật ngày tao lộ ngay chân tuổi thì à hay giữ bao khoai đã biết một bao tuổi à chính sĩ giữ bao khoai một bao tuổi à mà sai chính sĩ anh lo ngay cái nào mình nhỉ ngay khổ gì ra dùng áp theo này to gì à dùng áp theo này trả gì à đi chạy phiếu ba còn kẻ chân mạnh dùng chạy phiếu à
cái gì khởi đầu ô untuk sini untuk đâu ông đi bây tiểu cái mê chỉ bây không ai cái chuột hạt leo à, điều đâu cái mê chỉ không ai chuột hạt leo rồi, điều đâu cái mê chỉ bây ni chuột hạt đâu leo rồi nè, các bạn cái ngày bạn mới heran bro, ông yang mau jual nó, thay chỉ bây jual na, opet jual na, còn thay chỉ bây jual opet jual na, còn tiểu nhá mê chỉ jual na. Ngày ba mới còn đo còn ngay còn thật tốtเลยba thật vất ăn kịp tội gì nhung hình nào tadi kau bilang ni hang san saya ba kan nhìn kan hàm ngay chut jadi nhìn lây khiêu ngay à khiêu ngay kan mới chọn xin ngay xin mà mới hanya gì chả ngay xin là đây thiên pin thiên trần thì pin thì chiều à trong cung sen chỉ hoạt liung loài à dấu son mù trả thiên yun ca mù à ngay ta biết thì tôi hiểu loài à mà khi cũng ngay xin tôi hẳn hiểu loài à tại chủ trung sĩ thì ngay xin tôi hẳn hiểu loài chủ trung sĩ đó đấy là người cái phát thì phun các cái phổ nghe đều đó ngay đó biết tôi hiểu loài ngay xin à cái chính sĩ ăn long ini mau ngejauh sen kawan mungkin ini punya ngày còi bơi ra ini kumpulkan san kheo yong kun tiền lala membawa sambasya dùng chungi tema aja dùng chungi tema dùng fojo chungi tema ni chimun ga sa kam tui mo à dùng fojo chungi tema à ngày mới tức là ngày mới còn alang eo nè ngày mới còn alang eo đó nhâm cái sắp băng thùng băng chiêu gì đó mà sáng phà đi khun tiền ở bên mầm bảo ở bên đây dùng phó chỗ chung người tay má chả là nay nhịp thùng chế dùng phó chỗ chung người tay má chả là dùng phó chỗ chung người tay mẹ còn mà sao đó mà sao cô chín trong này giống à giống tu hổ là mới hả nhá chẳng có ngay dùng phó chỗ chung người tay nhớ sao cả bo à dùng phó chỗ chung hi tại à dùng phó chỗ chung chỉ hi tại à nhóm kéo chén à ngay cầm ổn tụ lý tấu nhiên gì còn nó hay còn chi độ đã terima kan jika hamka sidanya sediakan kifoyo chung atau kita kifoyo chung untuk desain time ngay kon như tao sai xin để bị cỏ ngay kon như tao sai xin để bị cỏ yang là dùng phối chung người tại mẹ có gì mà yang à yang chang mà yang chang mà yang kêu cầm mà để disaksikan mau tuntutannya ya si chú si ba ngay kon nhé thải xin như vậy chẳng nói nhé urusan nhé thải xin với dit chẳng nói nhé urusan tetapi disaksikan mau tuntutan si chú si ba kamu yang mana gambar như tôi cũng cảm gan pun những cái phối dụ chung dùng hi tem à dùng phối dụ chung hi tem như tao sao cảm mô xem à ngay cảm chẳng ngay xin lời đó ngay xin đó dùng phối dụ chung hi tem à tapi như tao sao cảm mô à bây giờ chín trong này bây giờ cả xin à bây giờ băng chín thùng bây giờ băng cả thùng như sao cảm mô à ngay cảm đó nhưng mà ngay cảm đó ngay đi từ đâu đó untuk lain menghadapi dia sang saya ngay mấy con season dan tangin ngay mấy con season untuk lain kit nhìn ni kamu untuk kina jika diujit pangkalima jika hadirkan ngay insiden bên trong mày
Bây giờ mày tapi ngay còn nhớ sa chẳng chút ấy xin à kỳ đó thầy chúng nó phổ cho chung nghi tại mấy ông nào bị tém xì mò không à tém xì mò thế nào nè hay như tém xì bà tí ba ngay khỏi gì còn như băng cả thùng à hay cái tém xì đó bà đi ba bà đi cái chín xin à ngay u gì cái xin mà mình ăn các bạn ôi u gì xin mà mình ăn ngay cầm à nếu sao cầm à mà sao cầm ấy à ngay cầm à đi chỉ muốn tầm bao là cầm à dùng phối chung người tam gì à phối chung cái điều kia siêu dầm điều kia cái lẽ lẽ giống thế này mua nhà li li còn ngồi phiền nhiên còn thấy chi bay à rồi li còn nhưng mà con ngay đó cái thầy bằng cả lì mà dùng cái thiền phôi hiếp á cho đủ hiếp một xong một con à dùng cái thiền phôi hiếp á cho đủ một xong một con à các chén phó gọi khỏi đi cái béo theo khỏi đi tiệt béo à cái tầm bà lại sư phụ mấy còn phải nhẹ nhẹ đến chi mà cái nhẹ đến chi mà cái được cầm makanya nếu sao mau chungan cầm nhìn như thế ba mau chungan cầm nhìn makanya nếu sao mau chungan cầm nhìn đấy như ba cả giống theo ba mày kiểu như vậy nhìn là rằng kan nyampe komennya kawan nyampe kong hanya kamdo untuk lega hak aja le kocunya nanti jangan Tuhan megang dia jangan mai cipai nhưng mà một ngày chăng nói chung là sẽ asyhadu alla ilaha illallah ngày ba aduh ngày ba cái anh này bagi ngay à các bạn cái anh này bagi ngay à cái dòng san còn thọ với ra chứ còn đường mắt này cái cây kandungan oh dari mai bismillah mai bismillah dari cái cây abitit loye đúng sih dari cái cây nanti mai hamto dari istighfar nanti mai dari cái masahadat yang hendak các bạn ghi ngay đó xây chùa à mấy nhỉ các xây chùa à nhìn cái gì rồi chứ còn cổ đi rồi sang chứ còn cổ đi rồi đó chứ còn cùn paya cùn đâu như thế này đó nhưng cùn paya cùn nhớ sao thằng xích thằng đó đấy lấy cái cổ đi rồi chứ xích thằng đó lấy cái cổ đi rồi cùn paya cùn đâu như thế này à sẽ đâu như xích thằng đó còn đó cái lượng kỳ mà syahadat đấy Masa ada asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu muhammadan rasulullah yang ini sih tanggo ngay cái nhìn lah ngay cái nhìn baru cái Melayu tok ya bagian dari Melayu tok ya nếu anh chị nhầm cái dua kalimat syahadat yang ini ni chỉ ngay hamai kakak Habib Rizik aja cái khỏi gì còn vậy à
Kakak Habib Rizieq ngay tu khỏi gì cũng mới ngay kakak Habib Rizieq nha, ngay tu khỏi gì cũng mới ngay kakak Ustadz Somad aja ngay tu khỏi gì lời hi như nè ngay đó ngay nay còn đó ngày nay còn đó mình nằm miêu hồ lên kia gió chẳng ngay đồ hộ chiêu điều ạ makin dekat koinnya ngay mau pilih kawan ngay tu jihad ini na ngay tu jihad ini na ngay jihad ini thằng gì đó ngay jihad ini na itu jihad ah ngay tu Habib Rizieq liban yin ma ngay tu Habib Rizieq liban yin ma ngay tu Imam Samudra liban yin ma ngay ba Habib Rizieq liban yin ma ngay Imam Samudra liban yin ma ngay mình cũng phiền nhớ các bạn ngay si kamu untuk lay membela kai kebenaran yang dengan bagian sia ngay bagian si kawan ngay kamu ngay cầm jihad ini nè ngay thanh Muhammad Gaddafi như nào ngay có những thằng nào ngay thanh đó Muhammad Gaddafi như nào Muhammad Gaddafi à rồi là phi cầu nhìn vào anh sẽ ngay phi cầu nhìn juga anh sẽ ngay à dính bị đó ngay chứ còn phải cái đó sai thông nhiên ngay dùng nó sẽ còn phải thông như này thông như chứ tôi nhìn vào số sẽ còn phải thông như được nhiều rồi cái đó cái tia đó chơi là phi cầu đó xong tảng si thông nhân như mà từ ngày xong tảng ngày mau bên nhỉ như mấy còn ngày xong tảng như bây giờ là phim đúng cái gì xí đó như mấy còn từ ngày xong tảng như mà món đu kẹo ê ngay tôi bị kéo ngay tôi bị kéo ngay tôi Haji Lulung Liban Nhìn Ma ngay Haji Lulung Liban Nhìn Ma ngay cái for chơi unsa pasang unsa kayak thongin anto pesantren ini on mày chỉ phải ngisi đâu ngay tôi cái Ban Nhìn Ma cái Hercules aja yang segia ngay tu Ahok Liban Nhìn Ma rồi thằng này Ahok Liban Nhìn Ma ngay cái bài chi bay ngay Ahok Liban Nhìn Ma ngay trường như sao mấy ngay trường như sao mấy ní khổ ní kỹ thì ngay à ngay cậu chăng à cái khẩu chất nhiêu sao mình ngay à từng ngay dịch hành nhầm asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu muhammadar rasulullah đó cái sao tiếng ngay mùa lắm bên như nào à nhớ sao cầm chặt ngay mấy nhớ sao cầm liêu ngay mấy giống thế nào ngay cầm gì hát đây cái lượng hà ngay cầm gì hát đây à các bạn ngay cầm gì hát đây à từ ngay còn asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu muhammadar rasulullah yang hendak từ ngay còn ada takbir yang hendak takbir yang hendak nhớ sao cầm mình ngay mấy từ ngay còn takbir yang hendak nhớ sao bang còn mình cầm mình ngay à chứ vào ngay đó ngay itu dari sebagian jit pufur ya
dịch vụ phụ đề cái dịch vụ phụ đề majelis ăn thái đó những dòng gì như chạy ngay những dòng gì như chạy kín hay chạy gì ngay cái akun ngay từ bị thoát này nè ngay thành ra cái ulama từ bị hiểu nè nhưng mà nó ngay cả nhau sao cả linh nhau sao cầu siêu mấy như chạy gì cái này chạy gì chạy ngay cái asal usul là như thế này mình ngay phải vậy mình ngay tự nhiên phải vậy mình ngay tự nhiên phải mình ngay phải tự nhiên đều xấu à như cái này chạy gì chơi dari jika forum đó anh như cái forum chạy cái forum ấy như con những am yang mọi anh đồ sujian đó sẽ cái ngày mà cái sujian đó sẽ ngày mà sujian đó sẽ ngày mà cái coi như thằng ngay cả như cầu siêu nhưng mình nói ngay cả như cầu siêu ấy kurang mau kirim ngay mày pusing như thế còn mày bay bro ngay đi ba nhớ sao ba nè ngay từ chiều cho nên mình ngay từ chiều udah gitu ba chừng nhớ sáng ngay từ chiều ba như cho thổ xong này cả ngày berdebat doh ya dan aja saya mau posisikan berdebat aja makanya nyi teh hai kritik aja nyi teh hai kritik ba karena nyi ba pingai ba nyi pingai nyi go soi nyi nanya hina đó nyi chi thổ minta naik ayo hina dah minta naik lalu soi cái con boy ayo hina các ngài phụ nyi cái nhà tiền chi tiểu nhà mê nyi nhau hina di rumah ada kencing nggak bagus otot bagus buat Nếu xong tao ngày kiếm đi bờ nhà mê chi như tôi nhìn tiểu nhà mê nhìn nó mỏi xong rồi được chưa như tôi tiểu nhà mê nhìn đỡ mày xong là lên mẹ udah lah ya ngay xong tao ngày kiếm đi bà con ngay kiếm đi với cái nhớ sản phẩm tổ ba mong mày thầu ở ngầm mong mày thầu ngay lô xích của như thằng ngay Muhammad Gaddafi đi bắt đến mà ngay Muhammad Gaddafi di Panjinma ngay losit ko yidang ngay do jujita forum memang forum untuk membela Islam ini nak yo ngay tidak dia ke Arab ni ada Timur Tengah ni ada menuntut ilmu sampai ke negara Cina jadi ngay bay bông tròn phi cầu in ngay kan bây giờ là lo ngay bây giờ là lo các phi cầu như đó giờ thành chung cái hội như nè ngay được mình phải sao là cái đó như đó sai suy想mà thật phun đằng cả là đến chi của đều nhà mẹ các phi cầu như giờ chơi tìm một thằng á giờ kia tôi hay thành chung cái hội như nè các phi cầu như đó giờ nuntutlah ilmu sampai ke negara Cina berarti B cầu gì hỏi berarti phi cầu gì hỏi phi cầu si thành chung cái nhìn mà kita sama họ đòi ra dù trình kinh mô trình sim mà chỉ có si họ đòi ra dù trình sim ra mô chả trình kinh là nhông ạ đi đâu tiên tri như đó như một cái còn lưu đó tiểu nhà mê bơi rồi thằng nào
nhưng mà nó đồ ngay như thằng ấy cũng theo cái lịch kỳ bây giờ này đó nhưng mà nó đồ ngay đu mãi đông xí nhìn cả Arab như nãy giờ gitu hari lấy chung kết phi cầu thong này như nào như kiểu tiến chi mà kiểu ngào nhé xí xỏng Arab bong pada kakin su si medari Arab phật lộ gì đó chơi chung kết phật lộ gì ngay còn như thằng tiên chi tiểu nhà mẹ chi nhị tia đó kin su đó gì vậy các cái hàm tổ lấy cái Quran ada Quran Injil Jabul Taurat ada Quran Injil Jabul Taurat còn Hồ Chúa ada cái kinh su đó chơi chung kết Phật lại à linh chi cổ kena minta uang thêm bán nhà Messi thêm bán ngay như còn đó sấy một yang luôn ngay sấy một yang à ngay sẽ sấy di matamu masih tersimpan ngay truy cứu ở đây ngay một buồn xì rồi chuyện ngapa còn à nhưng bị cứu như đó sao ngay truy cứu ngay một buồn xì rồi buồn ngapa còn ngapa duy trì điều này nhìn ngapa cho ngày thầy nó duy trì điều này nhìn nhưng một buồn xì rồi chuyện ngapa còn à ngay trường ngay đến mua nhiệt không nữa ngay chỉ mua dùng là tiếng ngay dạo ấy ngay chỉ mua dùng là tiếng ngay dạo ấy trong thầy ngay không đó ngay đó duy trì điều này ngay một buồn gì cho chút bưng ngã ba con này nè nhớ bằng gà đó ngay mình bằng gà như đó sao kiểu nhà mẹ như thằng chuyện này nhưng bị cái nghĩa sầm bị cả ngày à ngay chỉ chơi còn ngapa cả ngày mẹ thì bây ngapa ngày mẹ hắn chơi à ngapa xịt xoay à nhớ ra ba mẹ yêu xịt xoay à cái thằng ngày mẹ ngapa thằng ngày mẹ lụi xoay à ngã mẹ đồ ăn chơi ngã ba đồ ăn chơi à cái bữa giờ ai truy phân hỉ như nè như sao còn chi bay à như sao còn chi bay chỉ chọn đó lim dụ mua dụ mà nhà ba đồ ăn mua đâu nhà mẹ đồ mua đâu ngày kêu đó ngày ăn dụ bao xe ngày gì vậy du lui đó ngày ăn dụ bao xe ngày dụ ăn nhiều xe như còn như thầy thuần lấy thuần chi bay à nhà ba nhà mẹ thì làm ăn hiểu nè mấy chúng ai fan nhiều không hết nè nhớ mấy ông cái bác hắn sáng gì rồi chìm theo hiệp ghi hiểu gì à cái bác hắn sáng à nhớ mấy hàm ghi chọn à chọn cái bác thấy gì anh tuổi cái bác gì rồi chìm theo hiệp ghi hiểu gì à nhớ mà phải chơi gọi cái bác phải chơi gọi à nó gì anh mắng xí với nhau chìm theo hiểu gì à chơi gọi để chơi gọi các bạn你想没吹过？有人这个是有讲啦哈，这个是清了哈，你从在山，你从咪提新家样係咪啦？推風車牛韓國嘢，風車牛韓國嘢，風車牛韓國嘢。kamu anak pembangkang dan neraka ya. Hay là ngay memang anak pembangkang neraka tapi ngay ba
ngapa lo jijan ada cin ngapa lo đều jijan nó cin xong xin lo jijan mọi nhỉ cho ngapa ba ngày mọi juga chìm theo hiệp ghi hiểu gì đưa áp hình như để khơi kim tiệm ra nó mà phải chơi coi à cái ba mang gì à cái ba nhở chơi mà đây cái nó cái chỉ bún cái xịt cha đó bún cái xịt này này nhưng mà cái gì chìm theo hiệp ghi hiểu gì như vậy chơi coi ăn chơi coi mọi nhỉ nhưng anh siêu còn cái là một cái bún gì cái khơi kim tiệm này nhiều ha khơi thầy kim tiệm mà nhà má hỏi cái ba đây bún cái gì chìm theo yang hiểu gì ăn chơi coi chi lượng á chính trọng chi lượng sống đó chỉ là sống đó muốn bày nhìn cái còn nhìn cái còn đó kasih seorang ayah atau ibu dah sepanjang jalan kasih seorang anak kepada orang tua hanya sepanjang gala yang baik chơi gọi世界上nhìn thấy là世界上ว่าไม่nhìn chúng đủ nhiều để mới chơi gì rồi là họ mới chơi gì đâu vậy thế nào cái mày phiền này hả chỉ cần tiêu cái trọng sinh ca dài trọng dài san để hệ mày không gì đến bui lại vậy đó thì mình ăn处理rồi cái mấy đứa dùng ở tìm theo hiểu gì à danh bọn là dùng chính trong danh bọn ba dùng tìm theo hiểu gì à mấy đứa anh nằm tìm hiểu gì à danh bọn chơi có jadi yang mana kau ya sudahlah mungkin segala sesuatu itu merupakan kayak suratan takdir aja yang kena jadi mình mới chơi tapi mới coba lah các mbak di si pun ki các hamba si đâu di si orang nora pun kita jalan yang terbaik kita siap trong tampala du moli jiu trong tampala moli jiu kami han sang cái siap dah kita pat kopi kita siap akan du moli jiu yang dah daripada jika dùng chìm theo hiệp jika ame atau apa hiệp siap dah kamu bermasalah pak kawan jadi ciri dia daripada dah kamu ini sangat susah untuk lấy hàng đi theo lũ thành phần thùng của đó ngay bản tụ nhi hàng đi theo lũ không ạ hàng đi theo lũ bản tụ nhi hàng đi theo lũ mấy cái ai sakit ba trong tampala lu beda cái cerita tampala cái mấy hàng ai sang an pun tampala kita usia min cái mấy itu hàng sang asingan yang dah cái mấy kan melok jijan ini tampala dia kita usia dah cái mấy hắn sang cái này phạt copy ở nhà mấy phạt ở dịch theo dịch miền copy ayo cái chuyện lại cái thằng nào trường ngay ba mô mày xin cá họ pun nhi rồi nhưng mà nhung hiến ta rồi đó ngay xin ngay bên như kiểu gì rồi trong tampala đồ pun cái mê đồ pun kiểu gì ở trong tuồng chỗ tệ dùng chín theo hiệp gì cái ba cái mê đó như kita dah cái ba cái mê đó ya mbak anh dân mong si dia ki wujudkan ke impian aja mana wujudkan ke impian mah kasih ke mê si melodi jan mah ha cái mê han sang aja beri kita usia dah kita di cái mê đó 7 juta hamo meo hamo darah tinggi ya sih kami pau head kon sih tadi ya coba tambah lagi kami kan pun tambah lagi sih jadi kami pau head kon sih coba tambah lagi 25 jiu kami beri kit sih mau takin di dùng hương phụ không cái dây không cái gì à không cái dây không cái gì à cái dây không gì à đó chân đó cái kỳ gì cái đó cái không cái kỳ gì đâu à nghe sẽ tambah lagi
tamba ai khiong cái kỳ chỉ đâu à tamba lại đấy ai khiong cái kỳ chỉ cái dòng cái phân phối sự bút tẹo ra kỳ bên cái kỳ chỉ còn như thế nào tamba lại sẽ ăn hiếu à cái nổ gì à cái tamba lại bấn độ mình như nào tamba lại đó cái tamba lại ability để thay phiên thuật cung à thay phiên thuật cung à cái bữa nhật gì bà còn sản tỏa uống gần cầm chè nhé gần như mấy sự lượng sự lập danh bên ngày đâu rồi mạnh thì mày chi bài ở bệt khung ăn nó đó ra mày bên kia đâu wow cái chuyện đi mới nhận lịch ngày điều nha mày chi ở như tầm bà la đó nhí mày xí giờ cũng đến nhưng mà tiền chi bây bên nhìn thằng mà sao hiểu sống xin nhí đâu à nhí mày còn ở lòng trên modus quạt nhân như thân ngay chỗ mua điều nhà mẹ quạt nhân như thân ngay chỗ mua lý quạt nhân đến như thân ngay chỗ mua điều nhà mẹ chỉ họ nhí mày thân ngay chỗ đó anh nhí bao giờ như thân sản tỏa cũng các sản tỏa cũng chút cái chó chút cái kiảng chút cái porcelain điều nhà mẹ như một theo cái kim mô điều nhà mẹ tầm bảo là như một theo cái kim mô như một theo cái kim mà như cho theo đủ đó như thân sản tỏa cũng nó dạ như một theo sản tỏa cũng là kim mô điều nhà mẹ như cho sẽ ra như sản tỏa cũng đã liồng tiệm pan cái hói cho sẽ như nó à bên liồng tiệm cái hói cho sẽ như nó à kinh châu như tiểu nhà mẹ chi à tầm bà lại như kinh châu như tiểu nhà mẹ tầm bà lại như thế mà chi bay của bạn mày ở chiều như nào dạ cái bây giờ ngày post hàng ngay còn các anh chứ những cái hiểu như bữa ngày quả ta mua à wow cái chữ gọi modus nhà mẹ chi à modus tiểu nhà mẹ à các sản tỏa cũng aja ngay còn sản tỏa cũng nhiều như bữa ngày quả ta mua cái langsung như bữa ngày buổi sáng ngay trong như tầm bà lại còn chi bay bay à ngay buổi khác đi ngay tầm mày xí những cái như quả ta ngay tầm mày xí những cái như buổi sáng như tầm bà lại đây như thân sản tỏa cũng cho belum tentu sản tỏa cũng ai terima nya như mang ti về số chat đi nhìn mua tiểu nhà mẹ họ nha nhưng mấy còn phiền nha các anh cái tầm bà lại giống hén hàm cái chút cái sản tỏa cũng mày kim tiêm mày cái mèo cái aquarium cái meja kaca yang ini ada mungkin tiba keng dan beli theo chiêu bung à nhưng mà chỉ tầm bảo anh chẳng chỗ chạy để mốc bài cái như chẳng chỗ chạy để nè điều nhà mẹ baca komentar kahe memang sih ngay mà mày hiểu thụ như tao kêu chỉ nhìn komentar như tao kêu chỉ nhìn mà mày thâu đi komentar là kêu chỉ nhìn đó ngay mà mày tăng cả pin nhỉ ngay thụ cô chỉ này đó sản tỏa agun komentar ngay thụ cô chỉ nhưng mà cái UPT gì nè như tao kêu chỉ nhìn komentar bang anh hiểu thụ ba ya tính chua lại ya các bạn nè như bởi nhớ xây theo lùi nhưng đã nhớ tiểu nhà mê chi theo lùi đó ngay bạn hiểu thụ ya nhớ xây theo lùi như ba kêu chỉ theo lùi ba như điều mình hàm ấy thu nhớ komentar như sao mày thấy theo lùi như sao mày thấy theo lùi như nào hàm ấy tiếp thu nhớ komentar như mày insinyur như mày thầy professor à như mày insinyur à tiểu nhà mê hỏi hệ ai nghe komentar à mungkin ngay langsung thu hủy rồi à Santo Agung ngay kayak thu hủy rồi như ngay mang xịt nhiệt tiểu nhà mê hỏi à chúng các Paulus Kim Sia ya ngay langsung thu hủy rồi nhớ nhưng mà kêu chỉ nhìn komentar như mà sao tiêm phá sang ngay thu cái komentar như mình nói như insinyur mấy như mình nói như thầy professor mấy ngay thu như komentar mấy chi bay ngay thu nhé komentar ngay có jangan ngamoi kong bay, ayo nggak?
Hay Santo Agung komentar jahat nggak langsung kayak tu aja lah. Kayak tu ini komentar loi ngay kayak tu Hanju Paulus Kim Jae komentar loi ngay kayak tu aja. Nya kêu chín yêu nha mê chiang họ nha. Ngay yêu gì nha mê hoa. Dia mengaturnya komentar Dia mengatur cái komentar như gì kawan? Nhưng mà kêu gì nhìn nữa không ngatur cái komentar mà. Gitu kêu gì nhìn mà không ngatur cái komentar nhìn mà xấu đi mấy. Ni kêu gì nhìn không ngatur như komentar mấy. Ngatur mà chỉ bài cái mình như thôi mà chỉ bài như thế nào? Cái dịch bản tuần qua ta như mau pun gì pun ngày như nào như yang ngatur như komentar. Ni mà dùng thôi như Prabowo jangan Tuhan mau hiraukan à mấy còn như chả nhung ấy nhung kêu gì nhìn nhung hết nhà là kêu ngàn mobil mong đã mẹ mình sẽ ngay cả như thụ nhé komentar nhớ kêu ngàn đó như bị ngay như cô kêu như nào nhà mẹ như tụi sĩ kia như cả Santo Agung thọ bạc chết này aja như cả Santo Agung thọ dịch bạc chết này Santo Agung baik pun nyi loi baik pun nyi sit kan yang ham mo pecel lele nyi insio yang hena da insio kan kong little boy à heyo ban chọ lung he na chọ na ai ne nga thu cái komentar mai chi pai thuê nha phêu shi nha điều nha chứ thuê nha cái phêu shi nha điều nha me nga thu ai ni komentar ko jangan ngay thuộc Santo Agung ngay komentar han cô jangan đều nhà mẹ như kêu cô xí Agung ngay như là nhà mẹ như chồng hay như hiểu chồng ở Santo Agung yang nhiệt may bắt cái lô kim này nhìn nữa mungkin ba ngay đu mới chồng Santo Agung may bắt cái lô kim lại nhưng mấy đồ lượng cái lô kim yang là người tôi hiểu thôi nha komentar như nó kêu chỉ nhìn đều nha mẹ rồi kêu bày xí cho ham ngay thôi nha komentar nhà mẹ ngày bác mới thành như nhung kêu bày xí không thế nào nhiều đã kêu bày xí chứ ham ngay thành như kêu đâu không thế nào nhẹ chồng cái Santo Agung nhung PT Santo Agung nhung dịch như là đó các PT Prisport aja pun cái may chiu dịch nhà là đó sam ton lang kim mà pun cái may chiu như là như là mình nhớ kêu chỉ như là mình ham ngay thôi nha komentar đến chỉ của đều nhà mẹ chi đều nhà mẹ chi điều nhà mẹ rồi anh như trong cái bảo lúc chim xe trong cái nào cái cầm phiếu chút đấy cái Sikali Mantan này Phú Diêu này cầu Phú Diêu phủ nè thì cái lô Phú Diêu phủ chít bạc chen điều nhà mẹ nhiều thọ sắm bài như không ai hạt gấy nhé nhà mẹ ngay kêu khiêu ngay lượng mất hiểu hạt gấy nhé ngay đủ kêu khiêu như nào nhiều thọ sắm bài như là mất ngay hạt gấy nhé anh như trong kêu sao nhung hết điều nhà mẹ chỉ thông makanya như bác kêu vậy gì nhưng mà mò gì xí còn ham ngay hạt gái như mình đâu như lọ ngay lip nhau hen ngay tới ba một undang như loi giống nào ngay một undang như loi ngay lip ở đây ngay lip ở đây chen phu đó dia chen phu thai pejabat ya các cái Prabowo chen phu du khau vậy như nào nhà mẹ nhí thì dịch chạy cho người sắm bát gì follow bịt mũi nhiều hiện đây như người ma thung lệ như người xiang ngô chung cô phát thì phun hắn như ngang khổ chung đó như người mày ma khi coi đâu như sống nói đi trong hiện cả ngay komentar trong hiện ham ngay hạt gái nhé các người tiểu nhà mẹ chi rồi ngay tiểu xí nhà mẹ rồi như cả tầm bá hết aja như cả tầm bá trên đường phi hết aja ngay gì ngay số bên như kiến bọn đội diệt điều nhà mẹ ngồi nhỉ ngay số bên như diệt kiến bọn đội diệt điều nhà mẹ như cả tầm bá lá trên đường phi cường hết nhưng mà nó ngay hạt gái kita usah si chen phu si ngay cái abang lah kita usah chen phu ngay cái toko besar mereka itu adalah orang besar orang yang pernah
mempunyai mereka adalah orang-orang berkelas. Điều mê hòa. Nhưng mà được cái chung nhau sao trong hình mấy? Da pastilah main sih. Nya mê hòa như nó là ngay tiêm thu nhau sai komentar mấy. Như sai komentar hết điều nha mê hòa là mấy đang ngắt cược tài đi đã. Điều nha mấy. Mấy đã hả? À là. Nhí cái ngắt cược tài cùng mấy à điều nha mê hòa. Nhí mê sản tỏa gốm. Nhí mê sản tỏa gốm. Nhí mê Paulus Kim Gia. Nhí mê cái tư nhìn là đó. Nhí mê ngã pen yuka xoay là lì tiền đâu à. Nhí điều nha mê rồi xin bảo ngỗng xin nhí bị cái cô kêu như là điều nha mê rồi nhí cầu đi tới điều nha mê bay. Kalau mau modus langsung aja lu, jangan banyak ngomong ini itu. Ngắt điều nha mê modus cái nhí kêu chỉ nhìn như đồng văn gì cái còn modus sáng say. Nhí kêu chỉ nhìn cái điều nha mê chi hỏi như đồng văn cái còn modus sáng say. Nhưng mình đâu ngay chỉ hà modus ăn say lui mê. Ngay chỉ hà modus aja something em à. Được em à. Nhưng mình đâu pin những cái lượng xăm bạc chân mê. Như tiền chi của điều nhà mê hỏi như kêu chỉ nhìn như cảm xúc clip mà. Hay như cảm xúc clip à ngay tụ bản như kìa. Như cảm xúc clip ngay chỉ xong ya điều nhà mê hỏi. Ngay chỉ xong. Ngay con đi ạ, điều nhà mê nhìn đó, ngay con đi cảm xúc clip không? Cái chàng có chưa điều nhà mê ạ. Ngay con đi cảm xúc không? Ngay con đi cảm xúc clip một đó, con. Lihat điều kia mê chỉ nhìn akun si đồ này ra. Đi nhờ si thông nhìn ngay con cái argumentasi theo bí thon à. Ngay con cái kemampuan theo ở bên kia. Ngay con cái argument theo ở bên kia. Như con ngay còn hay bị phiền nhìn mà con à. Ngay chuyện gì xong à? Ngay chuyện gì xong à? Ngay chuyện gì xong à? Cái ngầm xong bro. Cái ngầm xong mình nói là siêu mấy kia mình nói hay là chứ mình nói đó. Ngay tiểu nhà bên như thân như so sản tỏa cũng sắp bấm á như cả sản tỏa cũng là cái muốn bày kim tiền mà như trong cái các kỳ lima aja tiểu nhà mấy như trong Santo Agung ay kaki 5 aja. Ni trong các Santo Agung ay kaki 5 aja dah. Kan yung cái tiệm kẻ sip ken. Ni trong cái tiệm dia sam ken tiệm cho yết ken đấy ni cho cái kẹo aja ni cho Santo Agung ay kẹo aja điều nhà mê chi yang ni. Ni kan Santo Agung cho aja Santo Agung ba pun ni shit điều nhà mê. Ngalip kamu sel 3 tahun. Điều mê chia, naik ngalip sel 3 tahun. Điều mê ngat kong điều mê chia, ngat LC mê. Naik ngalip sel 3 tahun ngat điều mê, ngat điều mê chia sel 3 tahun. Nhiều cầm cái argument này như nào. Kawan ni đâu sao chỉ nó lấy gì xí còn lihat bahwa hey kiang nin moa kalau cái kiang nin gitu bị chết kêu kiang nin hay còn cái nhẹ đó kêu mấy kiang nin kêu mua trôi gì nè mua trôi gì ngập xong alip à hay còn bị chết nhẹ ra tụ mua trôi gì kia tụ mua trôi gì nè mà nhà mấy chia như mà như thân sản đó cũng so là sắp aja so cái kim suy aja điều nhà mẹ như so Santo Agung hay kim suy aja là chú kèo
你主教咧，你所個神道阿公嘅金水哇，你冇做車落掉嘢咩？你冇像我淡白啦樣點做車落掉嘢咩？你個淡白啦把熱咗嘅人，掉嘢咩？Pasti Santo Agung kasih modal bikin mobil, nyameci. Mấy chi bài tiểu nhà mẹ mà chỉ những tiểu nhà mẹ chi ở lý trung như na lý trung nhà chỉ những tiểu nhà mẹ chi mà nè cái tiểu nhà mẹ mà ini pasti Santo Agung kasih modal bikin mobil buat 1 tahun enggak siap itu. Cái điều gì nhà mê chi à, nhưng không hề bơi đâu, chính nó điều gì nhà mê chi thì cái vui nhỉ đó. Nhưng mà nó Santo Agung ngà nhìn mê, nhưng mà nó Santo Agung ăn ngà nhìn mê. Santo Agung anak di hiểu may dân đâu mấy pun tanpa lạ chi na. Ngay ba maksud pun Santo Agung may dân thì nhìn. Ngay maksud pun Santo Agung may dân nhé, Santo Agung juga chú kẹo à. Nhà mấy cái bờ, cái cả mấy pun tanpa lạ si sọt dân đâu nhà mấy chi à. Santo Agung ăn chú kẹo đâu à, cái cả mấy dân pun tanpa lạ si sọt đâu à. Nhà mấy chi à. Ayo dân bóng. Ai đi thật điều nhà mấy hả? Enggak, men. Dikatakan mobil orang itu benar modus. Ngay lượng bắt bị modus nhìn. Ngay lượng bắt modus trên tiền chi của họ. Ngay modus ini ngay pengen banget berom kan lewat tensi go can buat juga prosedur hukum nya can buat juga prosedur hukum can buat leba hamdo pidana ataupun perdata can buat juga kayak unsur nggak pak mecunya soal nganyin tiapnya me nyoba kan Santo Agung nên thân Santo Agung hoa điều nhà mẹ như thằng thế này điều gì nhà mẹ chỉ hỏi như thân Santo Agung hoa điều nhà mẹ dia ba sen buba juga kayak unsur dari tijit tinyi tisam tisi ya yang ada ki juga pidana ataupun perdata kau hanya những con với mày chủ ăn ngã bro, cái bài thầy bằng kalimat theo aja nggak tuh bikin ya, bằng kalimat theo aja nggak tuh bikin cái bài chi bài này, tiền chi mà ngang kenal kamu memang sial emang ngay kiếm được rồi ngay mấy cái như sao mà có bây giờ tiếng chú có nè semuanya ya ngay bây giờ còn mày cho chú boy chẳng tôi nhân lượng tôi chỉ kiếm nè semuanya sehat selalu ya jika đi cạo đi có mấy họ leo ya jika xong rồi leo jika xong rồi ở chỉ ba la một ngày biểu lộ xem ya semuanya ya ya mua con đó còn sẵn khoai này đó mua sẵn khoai mua dư chợ siêu hẹn mua còn dư chợ bu tiệm ngay bị mà rồi như đâu sao bị còn phải rồi như đâu sao ya ngay tôi nhân lượng chẳng tôi chỉ kiếm Nambu Omi Tofut ya. Jadi beliau semuanya sehat selalu, tujuannya katin,
tùy ý nhảy giả oi tùy ý nhảy thân phò tùy ý nhảy xe phò ya tùy ý nhảy xịt gai nhìn ya. Selamat malam semuanya mengenai pengoksim ya. Kalah ya tenjil mấy kalah ngay một vụ ăn sạch đâu các bạn. Ngay một chữ ăn sạch đều ngay sợi mộ sau tối chứ mà ngay cầm bung tủ hết tội nhé ngay mê chúng như đâu xài cho người ta. Về chẳng bao bơ nhân liệu ngay xả su nó vẫn như đâu xài. Anh ấy có cái kalah ngay juga mau khi gái. Anh ấy có cái kalah ngay juga mấy khi gái anh ngay xả su nó vẫn như đâu xài liệu ya. Selamat malam semuanya. Namo Omitopo semuanya ya. Tuhan memberkati kalian semua sepanjang hari, sepanjang masa, sepanjang hari, sepanjang bulan, sepanjang tahun dan juga sepanjang masa yang Kamcha Toto, itu semua, chúc phúc như đó全部身体健康龙có là cùng kiểu gì mua xong con các mua xong con này xong rồi các mua xong con tụi bằng gì à lùng trên mua xong con kinh bố những ngày bài kéo sĩ cụ các hạt gì bài đó ngay hiểu kêu đồ chân xe gai như này nè hạt gì bài ba ngay bài kêu đồ chân xe gai như đó chân phụ nhìn khổ gì ba nên kêu mỗi nhân hiểu tí vậy đó. Nam mô A Di Đà Phật san tại điệp thiên dòng mình xin ca sang nhật thiên nên thời chào dinh dầu chủ dịch sẽ kinh miang dòng A Di Đà Phật. Cảm ơn tất cả.